Kịch bản sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nhiệm vụ trên hoàng bảng này không phải anh hùng thật sự thì không thể hoàn thành. Ai nói ta chỉ nhận một nhiệm vụ, ngươi nhận hoàng bảng này thì có ích gì? Chẳng qua chỉ thêm trò cười. Vậy thì chúng ta nhận hết đi. Lâm Phong, ngươi nghĩ cái bảng vàng này, ngươi muốn xé là xé sao? Nếu không hoàn thành nhiệm vụ, đó là tội phi quân. Cái gì? Vương gia, không xong rồi. Thiếu gia một hơi, xé 7 cái bảng vàng. Cái gì? Bất kể Lâm Phong dùng phương pháp gì, đủ để chứng minh năng lực và tiềm năng của hắn, ta cũng phải nắm chắc cơ hội. Gạo nấu thành cơm rồi. Thế tử điện hạ, mau đến sủng hạnh nô gia. Như Yên, chúng ta làm vậy không tốt lắm đâu. Cô nói, nếu ta để cô ta biết. Đúng là có tâm vô lực. Vốn dĩ đây là kế hoạch của Lý công tử bảo ta hãm hại ngươi. Nếu để ngươi chạy thoát, ta phải ăn nói thế nào? Tiểu bảo bối, đợi ta cưới Trường Lạc công chúa xong sẽ đến thăm cô. Má ơi, truyền thuyết này là thật. Đây chắc chắn là một phát hiện mới của giới khảo cổ. Đây là thời cổ đại à? Đây là triều đại nào? Vãi bịa. Vừa vào đã gặp ngay cảnh giết người cướp quả. Chỗ này nguy hiểm vậy sao? Thế tử điện hạ. Thế tử điện hạ, sao ngài nhanh vậy? Đã thay đồ rồi, tóc cũng ngắn hơn. Thế tử điện hạ gì chứ? Cô là ai? Đồ xấu xa, đừng trêu người ta nữa. Người đương nhiên là thế tử trấn Bắc Vương của Đại Chu rồi. Xuân tiêu nhất khắc đáng ngàn vàng. Vệ sĩ xung quanh đều bị ta đuổi đi hết rồi. Sẽ không ai phát hiện đâu. Ê, cô làm gì vậy? Thế tử điện hạ, mau đến sủng hạnh nô gia đi mà. Má ơi, ta vậy mà là thế tử trấn Bắc Vương, vậy còn sợ cái gì? Không ăn thì thiệt. Là tự cô dâng tới cửa. Sau này đừng trách ta. Chú mạng, vãi bịa, gài bẫy à? Lâm Phong, đồ vô sỉ. Cô là ai? Ta là ai? Ngươi còn giả ngốc nữa à? Ta là vị hôn thê của ngươi. Nói là cùng biểu muội ta thảo luận thơ từ. Thảo luận lên giường luôn. Ngươi còn là người không? Biểu tỷ là phò mã ép muội. Muội cũng không ngờ hắn lại là loại cầm thú đội lốt người như vậy. Phò mã, từ giờ trở đi, tên này không còn là phò mã nữa. Bổn cung muốn tử hôn. Người đâu? Đưa hắn đến trấn Bắc Vương phủ. Bổn cung phải cùng trấn Bắc Vương nói cho ra lẽ. Mẹ nó, vậy mà bị vị hôn thê bắt ra nói chuyện rồi. Ê, đừng làm ầm ĩ, đừng làm ầm ĩ. Không phải Hiểu Lâm. Đừng đẩy. Công chúa điện hạ, cô có ý gì đây? Vương gia, con trai ngài Lâm Phong cùng ta có hôn ước, lại làm chuyện đồi bại, còn gạ biểu muội ta. Xin vương gia cho một lời giải thích. Vương gia, xin ngài làm chủ cho ta. Thế tử điện hạ nói là đến phòng ta mượn cuốn kinh thi. Không ngờ hắn lại xô ta xuống giường. Ta thật sự không biết gì cả. Ngoan nào, xem con làm chuyện tốt gì kìa. Tại sao bọn họ lại coi mình là thế tử gì đó chứ? Ồ, ra là vậy. Vậy nói như vậy, thế tử thật đã chết rồi. Mình thành thế thân rồi. Đúng là cầu huyết. Theo ta đoán, đây chắc chắn là một âm mưu. Vậy thì ta cứ giả vờ làm thật vậy. Phụ vương, ngài nghĩ xem, vô lý thật. Trường Lạc công chúa nửa đêm không ngủ, chạy đến phòng biểu muội tra phòng. Rõ ràng là vu oan giá họa mà. Con trai khai sáng rồi. Như trước đây, nó mà làm chuyện khuất tất, đã hoảng sợ run rẩy rồi. Giờ phút này lại bình tĩnh như vậy.
Xem ra có gì đó mờ ám. Lâm Phong, ngươi còn muốn rào biện? Đó là ta tận mắt thấy. Chẳng lẽ biểu muội ta lại lấy sự trong sạch của mình để vu khống ngươi sao? Biểu tỷ, thôi đi. Đều là lỗi của ta. Đều là lỗi của Lâm Phong. Vương gia, xin lập tức hủy bỏ hôn ước giữa ta và hắn. Công chúa, con ta tuy rằng ăn chơi, nhưng cũng không đến nỗi hoang đường như vậy. Còn về hôn ước, đó là do bệ hạ định. Cô cứ việc đi tìm bệ hạ. Vương gia, còn muốn che chở cho tên vô lại này sao? Công chúa, đây là trấn Bắc Vương phủ. Cô nói chuyện tôn trọng một chút. Có bao che hay không, sự thật còn cần điều tra. Không ngờ lão già rẻ tiền này lại là chủ nhân che chở con. Công chúa điện hạ, ta thấy cũng nên, chuyện này cô về từ từ điều tra rõ ràng thì hơn. Tiểu nhân bị ổi. Dù không có chuyện này, hôn ước ta cũng định hủy rồi. Người không xứng với ta. Ta nghĩ là cô nhầm rồi. Là cô không xứng với ta. Nực cười, bản cung là đích công chúa đường đường, cầm kỳ thi họa đều tinh thông. Còn ngươi, không học vấn không nghề nghiệp, vô năng vô đạo, lấy gì xứng với ta? Nó là con trai của Lâm Tiêu ta. Chỉ điểm này thôi là đủ rồi. Vương gia, ta dù sao cũng là công chúa, không hy vọng phu quân của mình sau này bị người ta mắng là phế vật, làm mất hết mặt mũi hoàng thất. Hy vọng người có thể hiểu. Vậy, phụ vương, thật ra thì con trai của người đúng là có bản lĩnh thật. Chỉ là những năm gần đây luôn sợ bị kẻ gian hãm hại, nên giấu dốt mà thôi. Chỉ giỏi khoác lác thì có ích gì? Ngay cả kinh thi đơn giản nhất cũng phải để biểu muội ta dạy. Vô liêm sỉ. Biểu tỷ, thật ra ta cũng không dạy thế tử điện hạ gì cả. Cô cho cô ta bao nhiêu tiền rồi? Cô ta diễn kịch cho cô xem vậy à? Ta thật sự đánh giá cao ngươi rồi. Học lâu như vậy mới học được 2 bài thơ. 2 bài. 200 bài ta cũng đọc vành vách. Được thôi, hôm nay trăng tròn. Vậy thì lấy đó làm đề, làm một bài thơ. Thời gian 1 nén nhang, đủ chứ? 3 bước là được. Nghe cho kỹ đây. 3. Người có buồn vui ly hợp, chẳng có khi tròn khi khuyết. Việc đời khó vẹn toàn, mong người mãi trường kiều. Ngàn dặm cùng ngắm trăng. Thơ hay. Thiếu gia, không ngờ người lại có văn tài như vậy. Khả khả ngưỡng mộ người quá đi. Không biết trộm của nhà thơ lớn nào. Còn tưởng là bản lĩnh thật gì chứ. Vậy cô nói xem ta là sao chép của nhà thơ lớn nào? Ngươi đừng tưởng rằng ngươi biết đọc vài câu thơ, ta sẽ đánh giá ngươi cao hơn. Muốn trở thành phò mã của ta, vậy thì phải là võ công chân thế. Dưới 1 người, trên vạn người. Hãy ta cho cô một chú ý. Cô gả cho cha ta đi. Ngươi vô sỉ, luôn ỷ lại vào công tích của cha ngươi. Ngươi không thấy xấu hổ sao? Ta không thấy. Ta vốn dĩ là văn võ song toàn, muốn lập công danh thì đâu có gì khó. Chỉ giỏi nói suông thì có ích gì. Nếu ngươi thật sự có bản lĩnh thì hãy tham gia cuộc đi săn mùa xuân 3 ngày sau. Cho ta xem tắc 3 đi. Săn mùa xuân, tùy tiện bắn vài con thỏ béo. Trong mắt cô thành bản lĩnh thật sự rồi. Ngươi cứ nói ngươi có dám không đi. Có gì mà không dám chứ. Nhưng nếu ta thắng thì sao? Nếu ngươi lấy được tắc 3, ta sẽ xem xét lại hôn ước với ngươi. Nếu không lấy được thì lập tức hủy hôn. Chỉ có vậy. Sao, ngươi sợ rồi à? Đừng nói tấp đầu. Ngươi đến tắc 10 cũng không vào được. Đừng quên, về võ đạo ngươi còn không bằng ta nữa là. Thế tử điện hạ lại tự tin đến vậy? Đúng vậy, ta đến để lấy hạng nhất đây. Hạng nhất không ai ngoài ta. Vậy ta xin chờ xem. Nếu ngươi thật sự lấy được hạng nhất, ta sẽ lập tức thành hôn với ngươi. Nếu ngươi không lấy được thì lập tức hủy hôn với ta. Thiếu gia, đừng kích động. Lần này con trai tể tướng cũng tham gia. Kỹ thuật cưỡi ngựa bắn cung của hắn cũng rất tuyệt. Năm ngoái chính là hắn đè bẹp tất cả mọi người đoạt được hạng nhất. Rất khó có người thắng được hắn. Khả khả, cô phải tin thiếu gia của cô. Trường Lạc công chúa, ta nghĩ cô nhầm rồi. Nếu ta thắng thì điều kiện nên do ta đưa ra. Điều kiện của ta là bỏ cô. Hơn nữa, cô không được hồ đồ nữa. Ngươi nói gì? Cô không nghe lầm đâu. Điều kiện của ta là ta sẽ hủy hôn với cô, mà cô không được phản đối. Ngươi có tư cách gì mà hủy hôn với ta? Cô không phải luôn muốn hủy hôn sao? Chẳng phải vừa đúng ý cô sao? Ta có thể hủy hôn với ngươi, nhưng ngươi không có tư cách bỏ ta. Ta không muốn nói nhảm với cô. Ta chỉ hỏi cô có dám cực không? Ta thắng,
Cô đồng ý để ta bỏ cô. Nếu ta thua, ta không những đồng ý hủy hôn với cô, ta còn tự thiến làm thái giám. Cái gì? Người muốn tự thiến làm thái giám? Được thôi, cược thì cược. Mời vương gia làm chứng, không được hối hận. Phong Nhi, đừng kích động, con là con trai duy nhất của Lâm gia ta. Hổ phụ sinh hổ tử. Phụ vương, người phải tin con, sau này con sẽ khiến nàng ta hối hận không kịp. Không được, không được, chuyện này tuyệt đối không thể đồng ý. Vương gia, ước định đã lập, không được hối hận. Tại sao ta phải hối hận? Mấy tên tép diêu đó, ta nghiền nát bọn chúng trong một nốt nhạc. Được, bản cung chờ ngày đó. Đến lúc đó, bản cung có thể tự tay thiến ngươi. Vậy ta có nên cảm ơn cô không? Chúng ta đi. Biểu tỷ, chuyện hôm nay đều là lỗi của ta. Sao có thể là lỗi của ngươi chứ? Rõ ràng là lỗi của tên tiểu tử đó. Tên đó của Nhiên đồn đúng như lời, toàn lời sáo rỗng, lừa gạt nam nữ. May mà không gả cho hắn, nếu không nhất định sẽ hối hận cả đời. Chỉ tiếc Trấn Bắc Vương công cao lấn chủ, ta cũng không thể ép buộc hắn. Biểu tỷ, chẳng lẽ ngay cả bệ hạ cũng không đè được Trấn Bắc Vương sao? Không cần kinh động bệ hạ. Chẳng lẽ ngươi cho rằng hắn thật sự có thể thắng được cuộc săn mùa xuân sao? Sao có thể? Tên đó sao có thể thắng được Lý công tử? Cho nên hủy hôn là tất yếu. Trấn Bắc Vương sẽ không nuốt lời. Hơn nữa, ta còn phải tự tay thiến hắn để báo thù cho ngươi. Cảm ơn biểu tỷ. Ta cũng coi như là hoàn thành nhiệm vụ của Lý công tử. Có cha hắn là Lý Tể tướng che chở, vị trí thượng thư hộ bộ của cha ta sẽ càng vững chắc hơn. Phong Nhi, còn quá kích động rồi. Phụ hoàng, con sẽ không làm người mất mặt đâu. Chuyện mất mặt, phụ thân không quan tâm. Phụ thân quan tâm đến tính mạng của con, vận mệnh tiền đồ à. Nếu con làm phò mã, vậy không có sự chăm sóc của phụ thân, có thể hưởng thụ vinh hoa phú quý. Như vậy phụ thân mới yên tâm. Phụ vương sao lại nói vậy? Người nhất định sẽ sống lâu trăm tuổi. Phụ thân cũng chỉ nói vậy thôi. Ta nhớ ra rồi. Theo sử liệu ghi chép, Trấn Bắc Vương của Đại Chu đang ở độ tuổi tráng niên đã qua đời vì bị nhiễm uốn ván. Thảo Đào người cha rẻ này lo lắng về hôn sự của ta quá sớm. Khà khà, mau đưa thiếu gia về nghỉ ngơi đi. Dạ vương gia. Khà khà, cô làm gì vậy? Hầu hạ thiếu gia tắm rửa thay quần áo. Không hay đâu, có gì đâu chứ. Khà khà sớm muộn gì cũng là người của thiếu gia. Khà khà nhà ta ngoan nhất, hơn con ngốc kia nhiều. Con ngốc là có ý gì? Là đầu bị lừa đá đó. Thiếu gia thật xấu, dám trêu cả công chúa. Nhưng công chúa đó đáng ghét thật. Chờ xem kịch hay đi. 3 ngày sau đi săn mùa xuân, ta sẽ cho cô ta hối hận. Cánh cửa đá có thể xuyên không? Chắc chắn ở gần đây. Chỉ cần tìm được nó, ta có thể xuyên không trở về. Cái gì mà săn mùa xuân, chỉ là trò trẻ con. Ta tin thiếu gia. Vậy chúng ta đi tắm rửa thay quần áo trước đi. À khoan đã, đừng vội. Khà khà, ta hỏi cô chuyện này. Cô ở gần vương phủ này, có thấy cái gì không? Phía sau núi vương phủ có một cái cửa đá. Đưa ta đi. Thiếu gia, là chỗ này. Đây là cửa đá đó sao? Khà khà, thiếu gia yêu người chết mất. Thiếu gia, ở đây không tiện lắm, nhiều muỗi. Hay là chúng ta về phòng buông màn. Còn nhóc này, nghĩ gì thế? Ta muốn luyện võ ở đây, chuẩn bị cho cuộc đi săn mùa xuân 3 ngày sau. Cô không có việc gì thì về đi. Thiếu gia cuối cùng cũng chịu cố gắng rồi. Thiếu gia nhất định làm được. 3 ngày sau, xem thiếu gia nhà cô thể hiện thần uy thế nào. Đi đi. Xuyên qua xuyên lại thế này. Không được, không đủ thời gian rồi. Phải tranh thủ kiếm tiền thôi. Tam thúc đâu? Sao lại có sở thích này? Tiểu Phong, bán không? Ta là cháu trai của chú đó. Nói gì vậy? Ta nói bộ đồ này, bán không? Bán cho ta đi, ta bán cho chú. Ta mặc gì? Đừng có nhìn chằm chằm vào quần áo của ta. Hôm nay ta mang đồ tốt cho chú đây. Xem đi. Đế vương lục. Sao hả? Đáng giá bao nhiêu tiền?
Tam thúc, không thể giết gà lấy trứng chứ. Chú xem kỹ đi, đây là bảo vật thật đó. 5 triệu. Tiểu Phong, thị trường đó ta ra giá cao nhất. Vẫn là chú. Thành Giao, đây chỉ là ngọc bội tùy thân thôi. Nếu ta dọn sạch đồ cổ trong vương thì sao? Chẳng phải sẽ trở thành tỷ phú sao? Tiền ta chuyển cho cháu rồi đó. Kiểm tra đi. Dạ, Tam thúc nhận được rồi. Cháu đi đây, cháu còn việc, hôm khác cháu mời chú ăn cơm nha. Thưa tiên sinh, nước của ngài đây. Này, ở đây xe BMW nào nhanh nhất là chiếc nào? Thưa tiên sinh, ta thấy chiếc BMW mùi trần này rất hợp với khí chất của ngài. Nhưng mà hơi đắt. Lấy nó đi. Không thiếu tiền, quẹt thẻ. Được, thưa tiên sinh. Săn mùa xuân so với cưỡi ngựa nhanh hơn. Có nhanh bằng BMW của ta không? Còn có xạ thủ nữa. Thời đại này, ai còn dùng cung nữa? Lần này chuẩn bị không ít đồ. Săn mùa xuân hả? Lần này sẽ cho các người biết thiếu gia đây lợi hại thế nào. Lâm Bằng, trước đó ngươi đã nói thủ tiêu Lâm Phong. Hơn nữa đều xử lý sạch sẽ rồi. Thiếu gia yên tâm. Vậy sao hôm nay ta nghe nói Lâm Phong phế vật đó ở trấn Bắc Vương Phủ vẫn còn sống nhăn răng? Cái gì? Sao có thể? Nhiều người thấy vậy rồi. Chẳng lẽ họ đều mù hết rồi sao? Hay là người cố ý lừa ta? Không thể nào. Thuộc hạ rõ ràng đã giết hắn, còn giết cả tông môn rồi. Sao hắn có thể sống lại được? Có phải người giết nhầm người rồi không? Đêm đó trời tối. Rất có thể. Thuộc hạ biết tội, xin thiếu gia tha tội. Xin thiếu gia cho thuộc hạ một cơ hội lập công chuộc tội. Còn đâu ra cơ hội tốt như vậy nữa. Trấn Bắc Vương Phủ phòng thủ nghiêm ngặt. Người muốn đi chịu chết sao? Thuộc hạ có một chuyện không hiểu. Lâm Phong là một phế vật. Vì sao nhất định phải giết hắn? Người chết mới là an toàn nhất. Lâm Phong không chết, cũng phải để hắn không ngóc đầu lên được. Như vậy, phụ thân ta mới có thể hoàn toàn nắm giữ toàn bộ triều đình. Thuộc hạ nhất định liều cái mạng già tìm cách giết hắn. Không cần gấp, Xuân Liệp sắp đến. Hơn nữa phế vật đó cũng sẽ tham gia. Nghe nói hắn và Trường Lạc công chúa đã lập một ván cược. Trường Lạc công chúa tức giận, nhất định sẽ công khai tử hôn với hắn, còn đem hắn thiến đi. Một tên thái giám, còn làm gì thế tử nữa? Thiếu gia anh minh, cái phế vật kia dám tham gia Xuân Liệp, quả thực là tự dứt lấy nhục. Bệ hạ, hôm nay Xuân Liệp, quân Anh hội tụ, thiên tài tụ tập. Điều này cho thấy đại chu của chúng ta dưới sự trị vì của bệ hạ binh cường mã tráng, ngày càng hưng thịnh. Bạch Phượng, lần này tham gia Xuân Liệp có những thiên tài võ đạo nào? Khởi bẩm bệ hạ, có con trai của tể tướng, con trai của thống lĩnh cấm vệ quân, đại nội thị vệ. Những thiên tài này tất cả sẽ trở thành tướng lĩnh quân đội tương lai. Nếu có một vị trấn Bắc Vương thứ hai và được chấm trọng dụng, chấm mới có thể thực sự cao gối mà ngủ. Trấn Bắc Vương là một vị tướng tài trăm năm khó gặp. Đáng tiếc, nếu hắn có thể đạt được một nửa bản lĩnh của Trấn Bắc Vương, cũng là vạn hạnh. Bệ hạ, lần này Xuân Liệp, thế tử Trấn Bắc Vương cũng tham gia. Cái gì? Cái tên năm ngoái đã biểu xấu ở Xuân Liệp, còn dám ra đây mất mặt sao? Nghe nói hắn còn cá cược với Trường Lạc công chúa. Nếu không đoạt được hạng nhất, sẽ đồng ý với việc từ hôn của Trường Lạc công chúa và tự cung trước mặt mọi người, tự nguyện thành thái giám. Không tự lượng sức mình, chấm cũng không giúp được hắn. Trường Lạc công chúa có dung mạo chim sa cá lặn, tài sắc vẹn toàn. Từ hôn rồi cũng tốt. Có gan, yêu nghiệt phương nào lại dám vượt qua xe giá của trẫm? Bệ hạ, trên thần vật kia dường như có một người đàn ông. Phái tứ đại tông sư hộ long vệ chặn hắn lại. Nếu dám phản kháng, giết không tha. Tuân lệnh bệ hạ.
Yêu nghiệt phương nào dám xâm phạm bệ hạ, lập tức bó tay chịu trói. Ta đường đường là con trai của Trấn Bắc Vương, bị các người nói thành yêu nghiệt. Các người đi, hỏi mấy chục vạn quân Trấn Bắc, họ có đồng ý không? Thì ra là Thế tử điện hạ. Hiểu lầm, biết rồi còn không mau cút. Nhưng bên bệ hạ, ta đi giải thích. Làm trễ nải ta tham gia xuân liệp, người ai cũng không gánh nổi. Cút. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Lão đại, đây là cái quái gì vậy? Sao chạy nhanh vậy? Ta cũng chưa từng thấy. Nhưng thế tử gan cũng lớn thật, dám vô lễ với bệ hạ. Vừa rồi là ai vậy? Thuộc hạ cũng không biết là ai, nhưng người trên đó là Thế tử Trấn Bắc Vương. Xin thứ cho thuộc hạ vô năng, không dám cản trở. Cái thứ phá gia chi tử lại có thần vật như vậy. Ngay cả ngựa giá của thiên tử cũng không đuổi kịp. Mau dẫn trẫm đi săn xuân. Hắn có thể chạy nhanh như vậy, trẫm chẳng phải sắp mất một tiểu thái giám tuấn tu sao? Tham kiến công chúa điện hạ. Miễn lễ. Thần hoa của Lý công tử nội liễm, chắc hẳn thực lực lại có tiến bộ. Sự mạnh mẽ của Lý huynh, ngay cả ta cũng tự thấy hổ thẹn. Lần săn xuân này, sợ rằng lại là Lý huynh độc chiếm ngôi đầu. Ngựa hãn huyết của bọn họ, sợ là không dễ đối phó. Lý công tử có ngựa đích lô, sao phải sợ lũ ngựa man di đó? Có ta ở đây, đương nhiên sẽ không để lũ man di ngoại bang đó cướp mất sự chú ý. Vương gia, thế tử sao còn chưa ra mặt? Con trai ta đang trên đường tới. Cái thứ vô dụng đó không đến cũng được, không đến cũng được, để khỏi mất mặt đại chu. Thiếu gia nhất định sẽ đến. Cho dù đến thì sao? Con trai ta đã nói có nắm chắc, nhất định sẽ không thua. Vương gia, người đó đừng tự lừa dối mình nữa. Những kỳ săn xuân trước, các vị ở đây đều thấy rõ. Nhớ rõ năm ngoái, thế tử của chúng ta còn ngã sấp mặt nữa. Yên tâm đi, con trai ta đã khác xưa. Các người cứ chờ xem. Ta rất mong chờ đấy. Chỉ là thế tử của chúng ta lâu như vậy rồi mà vẫn chưa xuất hiện. Theo ta thấy hắn sợ rồi, chắc là căn bản không dám đến đâu. Lão cha, Lâm Phong, không ngờ ngươi thật sự dám đến. Ta có gì mà không dám, đến rồi thì sao? Ngươi ăn nói cho cẩn thận, con trai của bản vương không phải ai cũng có thể sỉ nhục. Có cha ở đây, ngươi cứ việc buông tay mà làm. Trấn Bắc Vương, con trai ngươi thực sự muốn tham gia săn xuân. Có gì không thể, bản tướng chỉ lo hắn lại bị thương, khiến vương gia không vui. Lão cha, yên tâm, lần này ai bị thương ta cũng không bị thương. Lâm Phong, có phải ngươi tìm một con ngựa tính tình vô cùng ôn hòa không? Ngay cả chạy cũng không chạy nổi rồi, chỉ sợ ngươi không theo kịp. Vậy ta phải xem là tuấn mã như thế nào. Đây chính là bảo mã của ta. Cái thứ rách nát gì đây? Cái đống sắt vụn này chạy được sao? Ta thấy đó, sợ là ngay cả một con lợn cũng không đuổi kịp đâu. Ừ đúng, không phải lợn có thể đuổi kịp. Lâm Phong, ngươi ở đây khoe khoang mồm mép có ý nghĩa gì? Ngươi cứ chờ làm thái giám đi. Một khi săn xuân bắt đầu, phế vật của ngươi sẽ không giữ được đâu. Ta thấy cô là phụ nữ, ta khuyên cô tốt nhất đừng tham gia. Nếu không lát nữa lại bảo ta bắt nạt phụ nữ thì không hay đâu. Ngươi thật là hết thuốc chữa. Lâm Phong, ngươi vũ nhục công chúa, ngươi xong đời rồi. Bệ hạ giá đáo.
Tham kiến bệ hạ. Miễn lễ. Đây chính là nữ đế Đại Chu, giống như sử liệu ghi chép, phong hoa tuyệt đại. Đáng tiếc hồng nhan bạc mệnh. Bệ hạ, vừa rồi Lâm Phong vũ nhục công chúa coi như bất kính, giờ lại nhìn thẳng vào ngài, càng là đại bất kính. Xin bệ hạ giáng tội để răn đe. Bệ hạ anh minh thần vũ, trong lòng ta chỉ có ngưỡng mộ thôi. Sao đến miệng ngươi lại nói ra khó nghe như vậy? Ồ, ta hiểu rồi, ngươi có quỷ trong lòng. Dèo miệng, không hổ danh là công tử bột. Lâm Phong, ngươi thật sự muốn tham gia săn xuân? Đúng. Bệ hạ, Lâm Phong dùng cái quái vật rách nát đó tham gia, đơn giản là đại bất kính với săn xuân. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, sợ là sẽ bị người ta chê cười cho. Bệ hạ, bị chức khẩn cầu ngài hủy bỏ tư cách tham gia của Lâm Phong và trục xuất khỏi nơi này. Chậm đã. Quả nhiên, còn không mau hủy cái quái vật này đi, ném nó đi. Im miệng. Bệ hạ bớt giận, để Lâm Phong mang đến thứ tồi tệ như vậy vào đây là thuộc hạ thất trách. Lâm Phong, kỳ vật này thực sự là của ngươi sao? Phải. Xin hỏi nó là vật gì? Vật này tên là Bảo Mã, nhanh nhẹn như gió, thiên hạ đệ nhất, có thể đi vạn dặm mỗi ngày và mãi mãi không biết mệt mỏi. Lâm Phong, dám ăn nói lung tung trước mặt chấm. Phế vật vô dầu là gan lớn tài trời, phạm tội khi quân, dù là trấn Bắc Vương cũng không bảo vệ được ngươi. Phong Nhi, Cẩn Ngôn. Lâm Phong, nghe nói ngươi thua cuộc đi săn mùa xuân thì phải tịnh thân làm thái giám. Ta nói. Tốt, bệ hạ chứng giám, Lâm Phong phải tham gia cuộc đi săn mùa xuân. Cầu còn không được. Nghe nói các người đã lập lời ước hẹn. Nói cụ thể xem. Bệ hạ, nếu Lâm Phong thắng thì có thể công khai hưu ta. Nếu Lâm Phong thua thì đường đường là thế tử trấn Bắc Vương, phải làm thái giám hầu hạ ta. Hồ đồ. Ước hẹn thú vị như vậy, sao có thể không có phần của trẫm chứ? Bệ hạ muốn cực thế nào? Lâm Phong, nếu ngươi thua thì trẫm cũng không cần ngươi nhập cung làm thái giám. Ngươi hãy tặng vật này cho trẫm thì sao? Ngươi có bằng lái không? Bằng lái là vật gì? Không nói cái này nữa. Vậy nếu ta thắng thì sao? Trẫm sẽ gả công chúa Quốc sắc Thiên Hương cho ngươi. Xem ra ta phải cực rồi. Ngươi lấy gì để thắng? Lý Viêm, ngươi cực cái gì? Bệ hạ, ta cũng phải tham gia cực sao? Trẫm thấy ngươi nắm chắc phần thắng mà. Sao? Ngươi không dám? Có gì mà không dám? Ta nguyện bỏ ra 10 vạn lượng bạc trắng. Nhất ngôn vi định. 10 vạn lượng bạc trắng. Cái này đổi ra tiền hiện đại được bao nhiêu nhỉ? Nữ đế này được đấy. Được việc. Đợi ta thắng cuộc thi, sẽ tặng nàng một món quà lớn. Vì hai bên đều đã đồng ý thì trẫm sẽ làm chứng cho các ngươi. Đột quyết vương tử đến. Thác Bạt Vân bái kiến đại chủ nữ đế. Xem ra là có chuẩn bị mà đến. Đây chính là tuấn mã số 1 của hoàng thất ta, có mỹ danh xích thố, tốc độ như gió, có thể đi ngàn dặm mỗi ngày, đêm đi 800. Lại là đột quyết quốc thần mã tốc độ đệ nhất. Đáng chết, tên này ngay cả xích thố cũng mang đến. Hoàng cái gì? Thế tử trấn Bắc Vương của chúng ta chẳng phải khoe có Bảo Mã tốc độ đệ nhất, đi vạn dặm mỗi ngày đấy. Đúng. Trước mặt Bảo Mã của thế tử, xích thố là cái thá gì? Tính là cái rắm. Ngươi chính là thế tử trấn Bắc Vương. Nghe đồn ngươi chỉ là một kẻ vô dụng, lấy gì đấu với bản vương. Dắt Bảo Mã của ngươi ra phơi nắng đi. Thác Bạt vương tử, cái cục sắt này chính là Bảo Mã của thế tử chúng ta. Chỉ là đống đồng đát sắt vụn này nặng nề như vậy, chạy nổi không? Thế tử nhà chúng ta còn lớn tiếng tuyên bố muốn đoạt giải nhất cuộc đi săn mùa xuân đấy. Chỉ bằng cái đồ phế vật này mà đòi vọng tưởng giải nhất cuộc đi săn mùa xuân, ta thấy là đếm ngược từ dưới lên thì có. Đợi đến khi ta đoạt được giải nhất, ngươi sẽ biết ngươi ngay cả một đồ phế vật cũng không bằng. Ăn nói ngông cuồng. Nếu ngươi tự tin như vậy, có dám cùng bản vương đối cực không? Được thôi. Lâm Phong, không có thực lực thì có thể khiêm tốn một chút được không? Cứ phải làm chúng ta Đại Chu mất mặt sao? Sao hả? Cô thấy Lý Viêm có thực lực à? Vậy sao hắn không dám cược với hắn? Người có biết xích thố lợi hại đến mức nào không? Không ai dám nói chắc thắng hắn. Ta dám nói ta chắc chắn thắng hắn. Hết cách, thực lực không cho phép ta khiêm tốn. Ngươi thật hết thuốc chữa rồi. Nhóc con, ngươi còn ngông cuồng hơn cả bản vương. Ta nghe nói Trường Lạc công chúa là vị hôn thê của ngươi. Hay là thế này đi, nếu như người thua, liền gả Trường Lạc công chúa cho bản vương. Được,
Không vấn đề, chỉ cần cô ta đồng ý là được. Ta không phải là vị hôn thê của hắn. Chúng ta sắp sửa hủy hôn rồi. Hắn cũng không có tư cách đem chuyện hôn nhân của ta ra làm trò cá cược. Nếu đã như vậy, bản vương đem ra 100 con tuấn mã làm tiền cược. Còn ngươi, đem ra được cái gì đây? Còn là vương tử mà giá tài chỉ có bấy nhiêu thôi sao? Như vậy đi, chúng ta cực lớn hơn một chút. Ai thua thì cắt đất 800 dặm. Nhưng 6 tòa thành trì thì sao? Dám không? Phong Nhi, không được làm bậy. 6 tòa thành trì không phải chuyện nhỏ đâu. Bản vương thì có thể đem ra 6 tòa thành trì. Ngươi đem ra được không? Nữ đế của các người cũng sẽ không đồng ý đâu. Chấm, đồng ý. Bệ hạ, không thể xúc động. Diệp Phong, thua 6 tòa thành trì. Lấy mạng ngươi ra đền cũng không đủ. Xin bệ hạ thu hồi mệnh lệnh. Chấm tin Lâm Phong sẽ thắng. Được, sảng khoái, hy vọng nữ đế đừng nên nuốt lời nhé. Chấm tự nhiên là nhất ngôn cửu đình. Thời gian cũng sắp đến rồi. Bạch Phượng, ngươi hãy nêu quy tắc cuộc thi. Vâng, bệ hạ. Các vị thí sinh, cuộc đi săn mùa xuân lần này chia làm 2 vòng. Vòng đầu tiên thì tốc độ, ai đến được ngọn núi trước sẽ thắng. Bảng xếp hạng sẽ xếp theo thứ tự trước sau. Bây giờ vào vị trí chuẩn bị. Lâm Phong, ngươi thua chắc rồi. Phế vật, ngay cả vị hôn thê của ngươi cũng không tin người đó. Ta khuyên ngươi vẫn nên mau chóng quỳ xuống nhận thua đi. Bản vương ta chỉ cần 3 tòa thành trì thôi. Muốn chơi trò đầu hàng thua một nửa à? Không thể nào. Ta cho ngươi chạy trước cũng được. Nhưng 6 tòa thành trì, một cọng rơm cũng không thể thiếu. Chịu đựng được không Lâm Phong? Công chúa điện hạ, dù sao đợi lát nữa hắn thua thành trì, ngay cả mạng nhỏ cũng không còn. Bắt đầu cuộc thi. Cứ chờ xem. Đi. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Tên này vậy mà thật sự cho chúng ta chạy trước. Rõ ràng là hắn đã từ bỏ rồi. Không chừng trước mắt hắn đã chuồn mất rồi. Không còn mặt mũi ở đây nữa. Bản vương đã nói rồi, cái đống sắt vụn kia sao có thể chạy được. Thật là cười rụng răng. Không hổ là Xích Thố Mã nổi danh thiên hạ. Vị trí quán quân vòng đầu tiên này sợ là để Thác Bạt Vân đoạt mất rồi. Cũng không biết cái tên này lấy đâu ra tự tin dám thách thức Xích Thố Mã tốc độ đệ nhất đương thời. Đáng thương bệ hạ bị hắn lừa gạt, uổng công mất 6 tòa thành trì, tổn thất nặng nề. Tên kia chính là tội nhân của Đại Chu. Tội chém đầu sợ là khó thoát khỏi. Phong Nhi, mau đuổi theo đi. Thiếu gia mau chạy đi. Không vội, khà khà, đã nói là cho bọn họ chạy trước rồi. Thiếu gia người nói lời giữ lời. Tắc Vương, đây là con trai ngoan mà ngươi dạy dỗ sao? Khiến cho Đại Chu ta thua mất 6 tòa thành trì. Cuộc thi còn chưa kết thúc, kết quả còn chưa có định. Chẳng phải đã quá rõ ràng rồi sao? Cho dù là xuất phát cùng lúc, hắn cũng khó mà đuổi kịp Thác Bạt Vương tử. Huống chi ngay từ đầu đã bị bỏ lại xa như vậy. Bệ hạ, thám tử Tiền Phương báo cáo, lúc này Thác Bạt Vương tử đã dẫn đầu tất cả mọi người. Con trai tể tướng miễn cưỡng theo sát phía sau. Tất cả những người khác đều bị bỏ lại. Xem ra chỉ có con ta có thể cùng Thác Bạt Vương tử phân cao thấp. Xích Thố Mã của vương tử chúng ta tốc độ thiên hạ đệ nhất, không ai có thể tranh phong. Nữ đế bệ hạ vẫn nên chuẩn bị tốt 6 tòa thành trì dâng cho vương tử chúng ta đi. Lâm Phong, ngươi gây ra đại họa rồi, còn không mau mau quỳ xuống nhận tội. Lâm Phong, đừng khinh địch chủ quan. Chỉ cần ngươi toàn lực ứng phó, chấm nhất định sẽ không giáng tội ngươi. Nếu không, bị kéo ra khoảng cách xa như vậy, bảo mã của ngươi cũng đuổi không kịp đâu. Được thôi, nếu bệ hạ đã nói như vậy, ta sẽ cho bệ hạ một chút mặt mũi. Mở to mắt chó của các ngươi ra cho kỹ vào. Sao có thể? Cái đồ sắt này không phải là đồ bỏ đi sao? Chấm quả nhiên không nhìn lầm người. Lần này Tiểu Phong sẽ ngẩng cao đầu mà đi. Giành vị trí quán quân à? Chẳng có gì thách thức cả. Đồ danh ma, cuồng công ta dâng 6 thành trì. Thác Bạt Vương tử, ngươi đừng đắc ý. Đại Chu thật yếu kém, toàn một lũ sâu mọt, còn vọng tưởng vượt mặt ta. Nực cười.
Đáng lẽ không nên để Lâm Phong đánh cược. Lần này đại chúa thiệt hại lớn quá. Cái thứ sắt vụn từ đâu ra thế? Chạy nhanh vậy. Có lẽ là cái cục sắt của Lâm Phong. Không thể nào. Rõ ràng hắn đã vượt tháp bạt vương tử, sao lại quay lại rồi? Con tuấn mã này làm sao vậy? Chắc chắn là Lâm Phong phế vật kia hoàn toàn không điều khiển được con quái vật này. Con quái vật này phát điên rồi. Chắc chắn sẽ như năm ngoái, ngã nhào thôi. Này, các bé cưng, thể hiện tốt lắm. Cho các người ăn chút đất. Không chơi với các người nữa, tạm biệt. Sao có thể? Đáng chết, mau đuổi theo. Đó chẳng phải là tuấn mã của thế tử sao? Trời ơi, lại vượt mặt thác bạt vân trong nháy mắt. Xem tình hình này, thế tử nhất định sẽ giành được vị trí. Ta phải nhanh chóng về báo cáo. Vòng thi đầu tiên này không chỉ là tốc độ mà còn là sức bền. Đúng vậy, về sức bền không ai sánh bằng chúng ta. Xích thố mã của vương tử. Chấm lại quên mất chuyện này. Bạch Phượng, người nói xem, tuấn mã của Lâm Phong có bền bỉ không? Thuộc hạ không biết. Thám tử phía trước vẫn chưa truyền tin vui về. Có thể thấy Lâm Phong này không phải là đối thủ của người khác. Cái cục sắt kia nhìn là biết ngoài mạnh trong yếu. Nhất định là con ta phải hoàn mà. Nằm mơ. Đã về trước rồi. Đáng lẽ là con trai của tể tướng. Sao lại là Lâm Phong? Vương tử đâu? Thằng gái này chắc chắn là làm cho lỗ bịch thôi. Chắc chắn là nửa đường quay lại, muốn dựa vào cách trộm gà bắt chó để tra trộn vào. Nào ngờ toàn bộ quá trình đều có thám tử theo dõi. Đúng là một bé cưng. Thua thì thôi đi, còn bày ra trò hạ tiện như vậy, thật là mất mặt quá đi. Rõ ràng là thiếu gia nhà ta thắng, sao người có thể vu khống như vậy? Hắn mới vừa xuất phát bao lâu? Lẽ nào các người nghĩ hắn có thể nhanh như vậy đến được đối diện sao? Không thấy hoang đường sao? Đúng là có chút kỳ quặc. Bệ hạ, Lâm Phong rõ ràng là gian lận, nên nghiêm trị. Lâm Phong, người không gian lận chứ? Có đoạt được vị trí quán quân hàng thật giá thật. Tốc độ của bọn họ còn chậm hơn cả ốc sên đường. Gian lận sao? Lâm Phong, ngươi còn dám nói dối trước mặt bệ hạ? Xích thố mã, tốc độ và sức bền được coi là số một thiên hạ. Chỉ vậy thôi cũng không thể trong thời gian ngắn như vậy chạy đi chạy lại. Ngươi dựa vào cái gì còn dám ăn nói ngông cuồng? Lẽ nào ngươi coi tất cả mọi người là bé cưng sao? Báo. Tham kiến bệ hạ, bẩm báo có việc quan trọng. Sao lại gấp gáp như vậy? Khởi bẩm bệ hạ là về kết của cuộc thi. Lâm Phong, người đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Bây giờ thám tử đã đến rồi, ngươi còn không nhận tội sao? Gãi danh, ngươi tưởng nửa đường quay lại là có thể qua mặt được sao? Thật ngây thơ. Thế tử điện hạ, sao về nhanh hơn ta vậy? Mau nói cho mọi người biết sự thật đi. Cái Lâm Phong này có phải là căn bản là chưa đi được nửa đường không? Khai thật đi. Bệ hạ, vừa nãy Lâm Phong đã đi được nửa đường rồi, hơn nữa còn bỏ lại tháp bạt vương tử rất xa phía sau, chắc chắn sẽ giành được vị trí thứ nhất. Nên thuộc hạ mới vội vàng về báo tin vui. Thật sao? Thuộc hạ không dám nói dối dù chỉ một chút. Bảo mã của thế tử không chỉ nhanh như điện mà còn vô cùng linh hoạt, khiến tháp bạt vương tử ngã ngựa. Thật là thần kỳ. Người nói dối. Vương tử của chúng ta anh minh thần võ, kỹ thuật cao siêu, sao có thể bị ngươi nói thành ra như vậy? Ta thấy chắc chắn ngươi đã bị thằng nhãi này mua chuộc rồi. Ngươi ăn nói hàm hồ. Bệ hạ, lão thần thấy chuyện này rất không hợp lẽ thường, nên điều tra kỹ. Lão già kia, ngươi không muốn ta thắng sao? Hay là muốn đem 6 tòa thành trì này cho người ta? Ta thấy ngươi có chút ý đồ riêng đấy. Bản tướng cũng chỉ là bàn luận sự việc thôi. Còn sợ chúng ta điều tra sao? Rõ ràng là chuột dạ.
Vương tử của chúng ta về rồi, mọi chuyện sẽ rõ ràng thôi. Vương tử điện hạ, cái tên khoe khoang này nói dối là mình đoạt được quán quân. Ngài mau nói cho mọi người biết sự thật đi. Hắn nói dối, hắn gian lận. Lâm Phong, Thác Bạt Vương tử cũng chứng minh người gian lận rồi. Ngươi còn gì để nói nữa? Lão già này, lời con trai ta ông không tin, lại tin một người ngoại bang dị tộc. Ông muốn phản quốc sao? Trấn Bắc Vương, ta cũng chỉ là công bằng mà thôi. Nếu như chuyển ra ngoài, đại chu ta còn uy tín gì nữa? Viêm Nhi, mau nói cho bệ hạ biết cái tên Lâm Phong này có gian lận hay không? Khởi bẩm bệ hạ, Lâm Phong của thật đã gây rối giữa đường, còn để cái cục sắt lớn của hắn phát điên trên đường đua, ảnh hưởng đến trật tự cuộc đua, quả thật có hiểm nghi gian lận. Hoàng muội, có chuyện này không? Đúng là như vậy. Rõ ràng là các ngươi đuổi không kịp ta, có thể hít khói ở phía sau, sao lại thành ta gây rối trật tự cuộc đua rồi? Trường Lạc công chúa dám nói ta không bỏ lại cô phía sau. Ngươi chỉ là tạm thời dẫn trước một chút thôi. Vậy thì sao? Căn bản là không thể nhanh như vậy được. Còn là người đầu tiên quay về, ta thấy ngươi đã dùng ảo thuật che mắt mọi người, lén lút quay lại trộm vị trí thứ nhất. Ngươi nhìn thấy bằng mắt nào ta chưa đến đích? Vậy ngươi có bằng chứng chứng minh ngươi đã đến đích không? Các ngươi có ai thấy Lâm Phong đến đích không? Bệ hạ thứ tội, là thuộc hạ nóng lòng về báo cáo. Đen, không nhìn rõ. Cái này có thể chứng minh được đấy. Vật này tên là camera hành trình. Những gì vừa xảy ra đều được ghi lại trong này. Giả thân giả quỷ, chỉ bằng cái đồ sắt nhỏ xíu này làm sao chứng minh được? Lâm Phong, đây là vật gì vậy? Bệ hạ, vật này tương đương với tiên bảo trong truyền thuyết Lưu Ảnh Thạch. Những gì vừa xảy ra đều được ghi lại trong đó. Thật sự thần kỳ như vậy sao? Thật hơn cả chân châu. Ngươi lại muốn giở trò gì? Chiếu lại cảnh vừa nãy cho mọi người xem đi. Làm màu. Lâm Phong, sao ngươi không nói mình là tiên nhân đi? Lâm Phong thừa nhận thất bại của mình. Khó vậy sao? Trấn Bắc Vương, lời nói dối của con trai ông thật vụng về. Đây là tội khi quân phạm thượng đấy. Phong Nhi, chuyện này không phải trò đùa đâu. Đừng lo lắng cha, con sẽ điều chỉnh lại cảnh tượng này. Không có bằng chứng. Vậy bản vương là người đầu tiên, đại chủ nữ đế, ngoan ngoãn dâng 6 tòa thành đi. Chẳng lẽ người muốn học cái trò lưu manh này à? Lâm Phong, người có được không vậy? 6 tòa thành không phải chuyện nhỏ. Ta đã nói rồi, không nên tin cái này. Giờ thì gây ra sai lầm lớn rồi. Tất cả chuyện này đều là do phế vật này tự làm tự chịu. 6 tòa thành này điều chỉnh xong rồi, mời mọi người xem. Điều chỉnh xong rồi, mời mọi người xem. Không thể nào, đây là giả, chắc chắn là tà thuật. Thật, đây là thật. Phế vật này, sao lại có bảo vật như vậy? Từ đầu đến giờ, cảnh tượng không thiếu chứ. Các ngươi còn muốn nói gì? Cảnh tượng vừa rồi đều rõ một một, đến một chữ cũng không sai lệch. Bệ hạ, mọi chuyện đã rõ ràng rồi. Trấn Bắc Vương, con trai ông tìm được kỳ vật này từ đâu vậy? Người đoán xem. Tiền bảo như vậy, đáng lẽ phải dâng cho bệ hạ mới đúng. Bệ hạ sở hữu vô số chân bảo, sao lại thèm muốn đồ của người khác chứ? Ta tuyên bố, vòng thi đầu tiên, Lâm Phong giành được vị trí đầu tiên. Thác Bạt Vương tử, 6 tòa thành mang ra đây đi. Bản vương còn chưa thua. Thác Bạt Vương tử, ngươi có ý gì? Còn muốn chối bỏ sao? Chúng ta cực là ai đứng đầu cuộc đi săn mùa xuân? Ngươi, Thác Bạt Vương tử, người tốt nhất nên suy nghĩ kỹ. Đây là đại chu, không phải đột quyết của các người. Lẽ nào nữ đế muốn lấy thế đè người sao? Kỵ binh đột quyết của chúng ta không sợ đại chu của các ngươi. Bệ hạ, lão cha yên tâm, ta sẽ khiến Thác Bạt Vương tử này thua tâm phục khẩu phục, ngoan ngoãn giao 6 tòa thành ra.
Lâm Phong, ngươi đừng đắc ý quá sớm. Vòng trước, ngươi chỉ là dựa vào tốc độ của con quái vật này thôi. Vòng sau so tài bắn cung, ngươi không có lợi thế nào. Vậy thì không cần công chúa phải bận tâm. Ta bắn còn chuẩn hơn ai hết. Muốn không giành được vị trí đầu cũng khó. Ngông cuồng. Lâm Phong, kỹ thuật của ngươi tệ đến mức nào? Chẳng lẽ ta chưa từng thấy sao? Làm người ấy mà, tốt nhất là nên tự biết mình. Cung thuật của Thác Bạt Vương Tử có thể nói là đệ nhất đột quyết. Ngay cả ta cũng không chắc có thể thắng hắn. Ngươi dựa vào cái gì? Ngươi tự tin. Đừng cho rằng người khác cũng tự tin được không? Lâm Phong, nếu như thành tích vòng 2 của ngươi không giành được vị trí đầu, ngươi vẫn sẽ thua thôi. Bệ hạ yên tâm. Vòng thi thứ 2, đi săn. Sẽ có người truyền ghi lại số lượng con mồi mà các người săn được. Con mồi càng hung mãnh, số lượng càng nhiều thì sẽ thắng. Lâm Phong, nếu ngươi không muốn chết thì ngoan ngoãn ở bên ngoài thôi. Bắn vài con thỏ béo nhỏ đi không sao đâu. Năm ngoái đi săn mùa xuân, thế tử nhà chúng ta bị dọa trong đám ngựa đấy. Hóa ra chỉ là một kẻ hữu danh vô thực. Vòng thi thứ 2 nếu người sợ thì mau nhận thua đi. Sao vậy? Không muốn cho ta tham gia à? Cũng được. Bây giờ nhận thua đi, để khỏi thua thảm hại sau đó. Ta sẽ thua ư? Tài bắn cung của bản vương chưa từng thua ai bao giờ. Vòng thi thứ 2 là thực tài thật học và có nguy hiểm đến tính mạng. Ta khuyên ngươi nên liệu sức mình. Thế tử thân thể yếu đuối, nhớ gặp phải nguy hiểm gì thì thiệt hại lớn đấy. Nhắc đến bất chắc ta mới nhớ ra chuyện. Vừa nãy có người ngã ngựa mà không sao cả, thân thể rất cứng cáp. Ngươi, vòng thi thứ 2 bản vương sẽ cho ngươi thua thảm hại. Bây giờ cuộc thi bắt đầu. Công chúa, xin hãy theo sát ta. Ta sẽ bảo vệ nàng. Đa tạ hảo ý của Lý công tử, nhưng thú hoang tầm thường không làm gì được ta đâu. Ta sẽ chứng minh ta mạnh hơn một kẻ chỉ biết nói sung nào đó. Nhiều lắm. Chắc hẳn Lý công tử thu hoạch được nhiều nhỉ. Bị thương nhẹ thôi. Cũng chỉ bắn được 6 con thỏ rừng, 1 con lợn rừng mà thôi. Không hổ là Lý công tử, đến lợn rừng hung dữ nhất cũng bắt được. Ta chỉ bắn được 3 con thỏ rừng, thật là hổ thẹn. Chắc hẳn lần đi săn xuân này nhất định thuộc về Lý công tử rồi. Chỉ là may mắn thôi. Các người đại chu thật là buồn cười. Bắn được vài con thỏ rừng mà đã đắc ý. Bản vương bắn được 3 con sói rừng, 3 con lợn rừng. Cái gì? Chẳng lẽ hắn đến 1 con thỏ rừng cũng không bắn được sao? Lần đi săn xuân này lại bị Thác Bạt Vương tử đoạt mất rồi. Lý công tử đã cố hết sức rồi, không cần tự trách. Thiếu gia nhà ta còn chưa về mà thắng thua khó lường. Tiểu nha đầu, ngươi đừng quá ngây thơ. Đây là đi săn, chứ không phải trò trẻ con. Cái tên công tử bột đó chắc chắn bị mãnh thú cắn chết rồi. Ta khuyên các người tốt nhất nên phái người đi xử lý hắn đi. Ta là người hiện đại, sao lại dùng cung tên đi săn với các người chứ? Con ta giờ đã khắc xưa, chắc chắn sẽ đạt thành tích tốt. Trấn Bắc Vương, ngươi đừng tự lừa dối mình nữa. Còn 1 nén hương nữa thôi, cuộc thi sẽ kết thúc. Dù cho đứa con trai phế vật có trốn đi cũng vô ích, cũng coi như thua. Lâm Phong sẽ không làm chấm thất vọng chứ? Đại chủ nữ đế, đừng nhìn nữa. Đến giờ rồi, mau tuyên bố kết quả đi thôi.
Đáng chết, lại lấy cái cục sắt vụn, khỏe mẽ. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim. Lâm Phong, ngươi còn mặt mũi nào về đây? Thua thảm hại, còn không mau quỳ xuống nhận lỗi đi. Ai nói ta thua? Chỉ với ngươi, đội có đuối bắn được thú săn sao? Không bị thú nuốt chừng đã là tạ trời đất rồi, cũng không bắn được nhiều lắm. Cũng chỉ tùy tiện bắn được vài con sói rừng mão hoang gì đó. Nhưng chắc chắn mạnh hơn ngươi nhiều, ăn nói hàm hồ. Gặp phải sói rừng, ngươi chỉ có nước tè ra quần thôi. Còn 10 mấy con nữa chứ. Ta thấy hắn gặp may mắn, đụng phải một ổ sói con chưa mở mắt thôi. Thành tích đó có gì đáng khoe chứ? Lâm Phong, ngươi thực sự bắn được nhiều thú săn vậy sao? Bệ hạ, hắn nói dối thôi. Đợi Bạch Phượng đại nhân kiểm kê xong xuôi thì chân tướng sẽ rõ. Bệ hạ, đã kiểm kê xong rồi. Thành tích của Lâm Phong thế nào? Lâm Phong săn được 6 con lợn rừng, 4 con sói, 2 con báo, 1 con hổ. Không thể nào. Bạch Phượng đại nhân, ngươi chắc chắn đọc sai rồi. Lâm Phong có thể đánh được một con thỏ đã là khó có được rồi, sao có thể đánh được nhiều mãnh thú như vậy? Là ta đích thân điểm. Các ngươi có dị nghị gì không? Nữ đế, chuyện này chắc chắn có vấn đề. Chỉ bằng thực lực của Lâm Phong bạn không thể đánh được nhiều dã thú như vậy. Hoang đường. Cái tên này chỉ biết ăn chơi trác táng, ngay cả cung nỏ cũng không kéo nổi. Chắc chắn là gian lận. Mong bệ hạ minh xét. Bạch Phượng, người xác định thành tích của Lâm Phong không có vấn đề gì chứ? Bệ hạ, thần nguyện lấy đầu ra đảm bảo thành tích của Lâm Phong tuyệt đối không có vấn đề. Chỉ là gì? Cứ nói đừng ngại. Công cụ Lâm Phong sử dụng hình như không phải cung tên. Ta đã nói rồi mà, hắn ngay cả cung nỏ cũng không biết dùng, sao có thể đánh được nhiều dã thú như vậy chứ? Ta quả thật không sử dụng cung tên. Người đã gian lận bằng cách nào? Mau khai thật đi. Săn bắn đâu có quy định nhất định phải sử dụng cung tên đâu. Ta sử dụng thứ còn mạnh hơn cung tên, vũ khí bắn. Gian lận còn mạnh miệng. Trên đời này sao có thể có vũ khí bắn nào mạnh hơn cung nỏ chứ? Xin bệ hạ lập tức trị tội cái tên công tử bột này. Thua thì thôi đi, còn muốn chối làm mất mặt đại chu ta. Lâm Phong, chấm có thể xem vũ khí bắn của ngươi được không? Đương nhiên có thể. Cung giá này của thật kỳ lạ. Chỉ bằng nó mà có thể bắn được hổ báo sao? Bệ hạ, đây là do thuộc hạ tận mắt nhìn thấy. Chỉ một kích là có thể tiêu diệt hổ báo. Sao có thể? Nếu không có món binh khí này, thành tích của cái tên phế vật này chắc chắn đội sổ. Nếu Lâm Phong có loại cung nỏ này, cũng coi như là bản lĩnh của hắn. Lâm Phong, loại cung nỏ như thế này, ngươi còn bao nhiêu? Lâm Phong, người tốt nhất nên thành thật khai báo. Loại cung nỏ mạnh mẽ này, lẽ ra nên dâng cho bệ hạ. Trấn Bắc Vương phủ các ngươi đã cất giấu bao nhiêu? Mau chóng giao nộp lên. Cung nỏ mạnh mẽ như vậy, các ngươi đừng tưởng rằng là bắp cải trắng ngoài chợ chứ. Ta cũng phải vất vả mới chế tạo ra được một cái này. Lâm Phong tự ý chế tạo binh khí, hơn nữa còn chưa thông qua kiểm duyệt, là vi phạm luật đại chu. Bản vương đồng ý. Sao nào? Đây là do ngươi chế tạo. Nếu chậm cho ngươi đủ vật liệu, ngươi có thể chế tạo thêm vài cái nữa không? Chế tạo thứ này mệt lắm. Có người nói ta vi phạm pháp luật, ta cũng không gánh nổi đâu. Yên tâm, chấm phê chuẩn, ai dám phản đối. Nhưng bệ hạ cũng không có chức quan gì, tự ý chế tạo binh khí, chung quy sẽ bị người ta dị nghị. Chấm phong ngươi làm công bộ chủ sự, toàn quyền phụ trách chế tạo cung giá. Như vậy ngươi có hài lòng không? Vậy thì cảm ơn bệ hạ. Nhưng hình như vẫn còn chuyện chưa xong. Chuyện gì? Người còn chưa tuyên bố thứ hạng mà. Chấm tuyên bố Lâm Phong đạt được vị trí quán quân trong cuộc đi săn mùa xuân này. Bệ hạ đương nhiên là nhất ngôn cửu đình. Có nuốt lời không đấy? Ngươi Thác Bạt vương tử chấp nhận thua cuộc. Chẳng qua là 6 tòa thành trì thôi mà, đột quyết chúng ta còn trả nổi. Lâm Phong, ta nhớ kỹ ngươi rồi. Chúng ta đi. Còn ngươi nữa, Lý đại công tử, ức hiếp người quá đáng. Sao, muốn giở cho à? Có phải bệ hạ nói không có tác dụng không? 10 vạn lượng bạc trắng lập tức dâng lên. Bệ hạ, lão thần cáo lui. Lâm Phong, lần này ngươi lập đại công rồi đó.
Không hổ là con trai ta, con nên làm vậy. Nhưng mà hình như ta quên mất còn một việc chưa làm nữa. Khà khà, chuẩn bị bút mực cho ta. Dạ thiếu gia. Chuẩn bị xong rồi ạ. Hôm nay, ta Lâm Phong sẽ hưu công chúa Trường Lạc. Lâm Phong, ngươi đừng quá đáng. Quá đáng ư? Nếu hôm nay ta thua, cô chẳng phải cũng sẽ tử hôn sao? Làm ta mất mặt thì không gọi là quá đáng. Giờ đặt lên người cô thôi. Ngươi chỉ dùng mấy trò tà đạo, may mắn thắng mà thôi. Sớm muộn gì cũng bị vạch trần. Ta làm ngươi thất vọng rồi. Hủy hôn thì hủy hôn. Người hối hận sớm muộn gì cũng là ngươi. Ta nghĩ cô nhầm rồi. Cái này không gọi là hủy hôn, là cô không thủ tiết, lén lút với người đàn ông khác. Ta bỏ ngươi. Ngươi ngậm máu phun người. Được rồi, buổi đi săn mùa xuân hôm nay kết thúc tại đây. Mọi người giải tán đi. Lâm Phong, ngươi đợi một chút. Bệ hạ còn có gì sai bảo? Có thể ngồi thử chiến mã của ngươi không? Đương nhiên là được. Bệ hạ, quái vật đó lai lịch bất minh, sợ là có nguy hiểm. Bạch Phượng đại nhân, nếu cô không yên tâm, có thể ngồi cùng. Tiểu nhân bị ổi, chỉ biết định hót. Vương gia, thiếu gia sẽ không sao chứ? Không sao. Phong Nhi nhất định là được bệ hạ thưởng thức. Nếu không cũng sẽ không đơn độc triệu kiến. Không ngờ Phong Nhi lại mang đến cho ta ngạc nhiên lớn vậy. Thiếu gia sắp thăng quan tiến chức rồi sao? Nếu Phong Nhi có thể lên cao, cái chức phò mã này không làm cũng được. Lâm Phong, chiến mã của ngươi thậm chí còn thoải mái hơn long ỷ của chấm. Còn có cái thoải mái hơn nữa. Bệ hạ có muốn trải nghiệm thử không? Lâm Phong, tuy chấm thưởng thức ngươi, nhưng người nói chuyện tốt nhất nên tôn trọng một chút. Không có ý gì khác đâu ạ. Không có là tốt nhất. Nếu ngươi còn có hành vi vượt quá giới hạn, chấm sẽ bảo Bạch Phượng thiến ngươi. Không dám, không dám. Tổ gan Lâm Phong, ngươi muốn làm gì? Tổ gan Lâm Phong, dám khinh nhờn bệ hạ. Bạch Phượng, thiến tên vô lại này cho chấm. Dạ, đừng hiểu lầm. Ta chỉ muốn giúp ngài thắt dây an toàn thôi. Đây là vật gì? Cái dây này à? Có thể bảo đảm an toàn cho ngài, tránh bị sóc này. Lấy ra. Thì ra là vậy. Bạch Phượng, có cần ta giúp cô thắt một cái không? Không cần, ta tự làm. Còn nữa, sau này loại chuyện này để ta giúp bệ hạ. Ngươi đừng đường đột nữa. Thả lòng đi. Cứ câu nệ quá. Nào, nghe nhạc đi. Vật này thật là kỳ diệu. Đèn này còn biết hát. Lúc trước còn tưởng Lâm Phong khoác lác, không ngờ lại là thật. Tọa kỵ cũng biết hát. Ta việc gì phải lừa bệ hạ chứ? Đúng không? Chỉ là lời bài hát này khá mới mẻ. Chấm chưa từng ngồi loại tọa kỵ nào như vậy. Thật sự kỳ diệu. Lâm Phong, kỳ vật này cũng là do ngươi tạo ra. Cũng không hẳn là ta vô tình có được. Lâm Phong, ngươi có thể nhường lại không? Chấm nguyện ý trả giá cao. Không phải ta không cho ngài, mà là cái đồ này chỉ có mình ta thao tác được thôi. Cho ngài cũng vô dụng thôi. Nữ để lái xe thể thao, thế thì ngầu quá nhỉ. Thôi bỏ đi, nữ tài xế đáng sợ lắm. Thật không? Thật 100%. Nếu bệ hạ muốn ngồi, ta có thể làm phu xe cho ngài. Chấm thấy con bảo mã của Khanh còn lợi hại hơn cả ngựa hãn huyết. Nếu kỵ binh đại chu ai cũng được trang bị, chẳng phải là thiên hạ vô địch sao? Cần gì phải sợ kỵ binh đột quyết? Cái này hơi khó. Thời cổ đại ai cũng có biềm đa bần nhiều ất xá u. Vãi, thế thì chẳng phải vượt xa hiện đại rồi sao? Chấm thấy sắc mặt Khanh khó coi. Chế tạo thứ này khó lắm sao? Đúng là rất khó. Xem ra là chấm nghĩ nhiều rồi. Bệ hạ có tâm sự gì sao? Thế tử không biết đó thôi. Hiện giờ 20 vạn quân đột quyết đang áp sát biên giới. Lần này thái tử đột quyết đến là để sỉ nhục đại chu ta. Tuy thế tử đã vãn hồi thể diện, sợ rằng trong vòng 7 ngày tới, bọn chúng nhất định sẽ phát động tấn công mạnh mẽ để chiếm lại thành.
Thì ra là chuyện này à? Ta còn tưởng là chuyện gì to tát lắm. Trong vòng 7 ngày, đánh tan kỵ binh đột quyết. Lời này là thật chứ? Nếu ngươi không làm được, thì là tội khi quân đó. Thế tử điện hạ, ta biết ngươi rất mạnh, nhưng ngươi cũng không cần phải khoe khoang trước mặt bệ hạ. Báo đáp đại chu, an định lê dân, bổn phận ta không thể chối từ. Quả không hổ danh là trấn Bắc Vương thế tử. Bệ hạ không cần tâng bốc ta, để ta lui địch thì được. Nhưng mà đây là 10 vạn đại quân đột quyết, ít nhiều gì cũng phải có trang bị chứ. Ngài xem cái này. Cái này chỉ cần có đủ tài lực hỗ trợ, máy bay Đại Bắc gì cũng có thể kiếm được. Đối phó với 20 vạn quân cổ đại còn con, chẳng phải là chuyện nhỏ thôi sao? Bệ hạ, không vào hang cọp sao bắt được cọp con. Cần bao nhiêu tiền? Càng nhiều càng tốt. Nào là vàng bạc châu báu, cổ vật trang sức. À đúng rồi, đừng đưa ngân phiếu. Được. Kể từ hôm nay, chấm toàn lực ủng hộ. Tài bảo trong cung, khanh có thể tùy ý lấy. Tùy ta lấy. Thật á? Vậy có phải là đến cả cái này của bệ hạ cũng? Cái gì? Gan lớn thật, Bạch Phượng. Chặt tay chó của hắn rồi móc bắt hắn. Dạ bệ hạ, ấy không phải. Đừng hiểu lầm. Ta không có ý đó. Ta nói là cái của bệ hạ. Cái đó. Nói sớm đi chứ. Viên bảo thạch này tuy là bảo vật hoàng gia, nhưng chấm đã chọn tin tưởng ngươi, thì tặng cho người đó. Thế nào, Tam thúc? Ta chưa từng thấy viên bảo thạch nào đẹp đến vậy. Ra giá đi, ít nhất cũng phải số này. 5 tỷ. Tam thúc, 5 tỷ. Ông nói có thể mua được bao nhiêu trang bị? Cháu mua trang bị gì vậy? Cháu có 5 tỷ, muốn mua gì cũng được. Lại đây. Vãi bịa, cháu điên rồi à? Cháu định chinh phục thế giới à? Xem ra, số tiền này đủ để mua không ít trang bị rồi. Đối phó với kỵ binh đột quyết, đơn giản như ăn cháo. Mau đi thu mua trang bị, rồi quay về thời cổ đại. Ngươi còn mặt mũi vào cung, lại ngứa ra rồi hả? Đắc tội với thái tử Thác Bạt. Hiện giờ bọn chúng đã giáo diết chuẩn bị binh mã ở Bắc Cảnh, sẵn sàng xâm phạm. Bọn man di đột quyết nhỏ mọn cũng dám xâm phạm. Đừng có mà nổ quá. Ngay cả cha ngươi là trấn Bắc Vương cũng phải tránh 3 phần. Ngươi đánh giá địch quá cao rồi. Đối phó quân đột quyết dễ như trở bàn tay. Nực cười. Ngươi có biết đánh lui kỵ binh đột quyết là nhiệm vụ khó thứ 2 trên hoàng bảng, mà ngươi lại khoác lác như vậy. Chẳng qua chỉ là mấy cái hoàng bảng thôi mà. Nhiệm vụ trên hoàng bảng này, cái nào cũng khó hơn cái nào. Không phải anh hùng thật sự thì không thể hoàn thành. Cái này, thế tử trấn Bắc Vương lại dám nhận nhiệm vụ thứ 2. Đây là tiêu diệt đại quân đột quyết đó. Cái này khó như lên trời vậy. Lâm Phong, ngươi thật không biết trời cao đất dày. Những nhiệm vụ này ngay cả cha ngươi cũng không hoàn thành được. Ngươi dựa vào cái gì? Lâm Phong, Sĩ Diện Háo, chờ chịu phạt của bệ hạ đi. Ai nói ta chỉ nhận một nhiệm vụ? Nhiệm vụ này là phải đánh bại kỳ đạo thánh thủ nước Cao Ly, Hàn Hữu Tùy. Chẳng lẽ thế tử điện hạ kỳ nghệ cao siêu, giấu nghề? Lâm Phong, ngươi nhận hoang bảng này thì có ích gì? Chẳng qua chỉ thêm trò cười. Cô chưa nghe chuyện gì còn nhiều. Lâm Phong, ngươi có biết Hàn Hữu Tùy độc bá kỳ đàn hơn 10 năm, được gọi là kỳ thánh. Ngay cả thầy ta là tế tiểu đại nhân cũng phải chịu thua. Ngươi dựa vào cái gì mà thách đấu hắn? Ta dám nhận thách đấu thì có lý do của ta. Thầy ngươi vô dụng, không có nghĩa là ta không được, nên mới làm mấy chuyện hù dọa mọi người. Ngươi có biết tại thời điểm này vị kỳ thánh này đang cùng sứ đoàn Cao Ly đến thăm Đại Chu. Ngươi quản ta? Có bản lĩnh ngươi cũng nhận một cái thử xem. Này,
Ta thấy cái này, đánh bại kiếm thánh Phủ Tang, nhiệm vụ này không tệ. Hay là ta nhận giúp ngươi nhé. Ngươi không phải tự xưng võ công cao cường sao? Thử thách một chút xem. Vô tri. Bao nhiêu năm nay, đại chu ta đã có 9 vị võ đạo tông sư, lần lượt bại dưới tay hắn. Không được là không được, tìm lý do gì chứ? Lâm Phong, ngươi không cần cố cãi. Bổn cũng biết ngươi không hoàn thành nhiệm vụ. May mà công chúa điện hạ thông minh tuyệt đỉnh, nhìn thấu được quỷ kế của tên này. Các người cũng chỉ có chút bản lĩnh đó thôi. Khà khà, nhận 2 nhiệm vụ này có phải là quá dễ không? Vậy thì chúng ta nhận hết đi. Lâm Phong, vì chuyện nhất thời mà mất mạng một cách vô ích, cái này không gọi là có gan, mà gọi là ngốc. Đã muốn chết thì cứ để hắn đi đi. Thiếu gia, đây không phải chuyện đùa đâu. Cậu mau dán hoàng bảng lại đi. Khà khà, cái gì mà đại quân đột quyết, kỳ thánh trong mắt thiếu gia người đều chỉ là lũ tép diêu thôi. Ngươi xem bọn chúng sợ chưa kìa. Đại chu ta là nước lớn, sao có thể tăng sĩ khí cho người khác, diệt uy phong của mình chứ? Lời ngươi nói nghe thì chính nghĩa lắm, nhưng có ích gì chứ? Chẳng qua chỉ là hù dọa mọi người thôi. Ngươi căn bản không có chút hy vọng nào có thể hoàn thành nhiệm vụ. Cái gì? Thế tử điện hạ điên rồi sao? Không nói đến những cái khác, chỉ riêng cái đầu tiên là tiêu diệt hải quân Phủ Tang. Đây là vấn đề nan giải của đại bao năm nay. Bao nhiêu thánh hiền cũng bó tay. Lâm Phong, tiếng tăm ăn chơi của ngươi đã lan truyền khắp nơi. Hôm nay gặp mặt phát hiện lời đồn vẫn còn đánh giá thấp ngươi. Chuyện hoang đường như vậy ngươi cũng làm được. Lâm Phong, ngươi nghĩ cái bảng vàng này ngươi muốn xé là xé sao? Nếu không hoàn thành nhiệm vụ, đó là tội phi quân. Ngươi xé nhiều bảng vàng như vậy, đó là tội Chu Di cửu tộc. Trấn Bắc Vương cũng không giữ được hắn. Chu Di cửu tộc, vậy sợ là không được như người mong muốn rồi. Bệ hạ, đại sự không ổn rồi. Có người xé bảng vàng. Ồ, đây chẳng phải là chuyện tốt sao? Cao nhân nào đã xé nhiệm vụ nào? Là thế tử Trấn Bắc Vương. Hắn, dạo này hắn vơ vét không ít bảo bối trong cung. Kế hoạch đối phó quân đột quyết còn chưa nói rõ với trẫm, mà còn có thời gian xé bảng vàng. Bệ hạ, Lâm Phong hắn không chỉ xé một nhiệm vụ, mà là xé hết cả 7 nhiệm vụ. Cái gì? Bạch Phượng, người chắc chứ? Thật 100%. Dựa vào thực lực của Trấn Bắc Vương phủ, hắn có thể hoàn thành nhiệm vụ đơn giản nhất. Nhưng những nhiệm vụ còn lại, độ khó lại một cái hơn một cái. Hắn quá cao xa, không biết nặng nhẹ. Chấm thấy hắn không giống người thích nói khoác. Những chuyện trước đây người khác cho là hắn khoác lác đều thành sự thật. Có lẽ hắn có khả năng hoàn thành một số nhiệm vụ, cũng có chút khả năng. Đến lúc đó bệ hạ có thể tìm bậc thang cho hắn xuống, để khỏi mất đi nhân tài như vậy. Chấm cũng nghĩ vậy. Nhưng đợi quân đột quyết Nam hạ, Trấn Bắc Vương phủ cũng không cần thiết tồn tại nữa. Khởi tấu bệ hạ. Sứ đoàn Cao Ly xin yết kiến. Công chúa Cao Ly lập lôi đài, yêu cầu người thách đấu đến thi đấu. Bọn chúng thật không bỏ qua chút cơ hội nào để đả kích đại chu ta. Bạch Phượng, lập tức bảo Lâm Phong lăn đến đây. Vương gia, không xong rồi. Chuyện gì vậy? Hốt hoảng như vậy. Thiếu gia xé bảng vàng rồi. Ồ, không hổ là con trai của Lâm Kiều ta, có chí khí. Chỉ cần hoàn thành một nhiệm vụ là có thể thăng quan tiến chức, từ đó thoát khỏi cái danh ăn chơi trác táng này. Phong Nhi rốt cuộc nhận nhiệm vụ nào vậy? Là cái cuối cùng. Không phải. Chẳng lẽ là cái áp chót? Cái này có chút khó đấy. Thiếu gia một hơi xé 7 cái bảng vàng. Cái gì? Hồ đồ.
Có một nhiệm vụ là thách đấu kỳ thánh Cao Ly. Thiếu gia đã đi ứng chiến rồi. Nó không thể thắng được đâu. Cuối cùng chỉ nhận lấy sự trừng phạt của bệ hạ. Nhanh, mau dẫn bản vương đến đó. Dạ. Ngươi đã dùng hết sức rồi. Ta còn chưa dùng sức đâu. Tế Tiểu đại nhân, nếu không thể hạ cờ, chi bằng nhận thua đi thì hơn. Thua ta, kỳ thánh Cao Ly cũng không mất mặt. Ta thua rồi. Vi thần có lỗi với bệ hạ. Kỳ thánh kỹ nghệ cao siêu, thiên hạ rộng lớn, người thắng được hắn chỉ đếm trên đầu ngón tay. Chấm không trách ngươi. Dù sao cờ vây chính là do tiên tổ Cao Ly ta phát minh ra. Đại chu các người không có đối thủ cũng là chuyện bình thường. Vậy tại sao đại chu các ngươi không một ai là đối thủ của kỳ thánh ta? Ngươi nghe đồn Cao Ly quốc thích ăn cắp văn hóa của người khác, chiếm làm của riêng. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên là vô liêm sỉ. Thật là vô liêm sỉ. Đồ không lớn không nhỏ. Hoàng đế đại chu các ngươi còn chưa lên tiếng. Người có tư cách gì mà ở đây la lối om sòm? Nữ đế nổi giận rồi, muốn ta thắng tên kỳ thánh này trước. Mọng nước như vậy, sớm muộn gì cũng đè lên giường. Cái tên vô danh tiểu tốt nào mà xứng làm đối thủ của kỳ thánh chúng ta? Không thấy hắn vừa mới chiến thắng Tế Tiểu các người sao? Lâm Phong, người ngay cả tú tài cũng không thi đậu. Người đó lùi xuống đi. Lão thất phu, người không được không có nghĩa là ta không được. Lâm Phong, người muốn làm trò lỗ bịch cũng phải tìm đúng chỗ. Cờ nghệ của thầy ta ở toàn bộ đại chu là top 3. Ngay cả ông ấy cũng không bằng. Người có tư cách gì khiêu chiến kỳ thánh? Lâm Phong, người vô lý gây rối như vậy chỉ khiến người ngoại bang càng thêm chê cười. Sao vậy? Chẳng lẽ phải thừa nhận cờ vây này được Cao Ly phát minh? Cái Hàn đại sư này cũng cờ nghệ thông thần. Vậy thừa nhận sự mạnh mẽ của ông ta. Cái này có gì không thể chứ? Thua là thua, còn quy liếm người khác. Để ngươi làm tế tiểu này đơn giản là làm hại người khác. Tức chết ta rồi. Lão phu nghiên cứu học vấn mấy chục năm, môn sinh vô số, đức cao vọng trọng. Há để ngươi cái thằng nhãi danh có thể bôi nhọ cờ phẩm như nhân phẩm? Ngay cả hạ quân cũng không dám đã nhận thua. Có thể thấy người nhát gan vô dụng. Thua rồi còn quỳ liếm người khác. Có thể thấy người phòng cốt yếu đuối. Kẻ đọc sách này đương nhiên không vì năm đấu gạo mà khom lưng, là vì cốt khí. Người ngay cả đạo lý này cũng chưa học được, nói gì đến đức cao vọng trọng? Ngươi cái nạp đệ tử này, ta lười tranh cãi với ngươi. Sư phụ. Lâm Phong, ngươi nói thì hay lắm, đến cuối cùng vẫn là nửa điểm bản lĩnh cũng không có. Ngươi giỏi thì ngươi lên. Lâm Phong, ngươi dựa vào cái gì mà sỉ nhục Tế Tiểu đại nhân? Ngươi lên, chỉ có thua thảm hơn thôi. Bệ hạ, để ta thử xem đi. Chuẩn tấu. Lâm Phong, nếu ngươi thua, hậu quả biết rồi chứ? Lâm Phong, nếu người thua, hậu quả biết rồi chứ? Ta không chỉ thắng, ta còn thắng rất đẹp. Người trẻ tuổi, không biết trời cao đất dày. Ta cũng không ngờ cái đại châu này lại có người mặt dày vô sỉ như vậy. Cái gia châu này đều thổi lên trời rồi. Vậy chúng ta đánh cược một ván thế nào? Nếu cái lão già này mỗi lần hạ quân chậm hơn ta một nhịp, cô cởi một món đồ thế nào? Hạ Lưu, cô không phải nói ta khoác lác sao? Sao vậy? Không dám cược à? Công chúa yên tâm, ta nhắm mắt cũng có thể thắng hắn. Hạ quân, cần gì thời gian suy nghĩ? Được, ta cược. Bất quá, nếu ngươi hạ quân chậm, ta muốn ngươi mỗi lần cắt một miếng thịt trên cằm mình. Vậy hay là chúng ta cược lớn hơn chút nữa? Nếu là ta thắng, các người Cao Ly quốc phải thừa nhận tất cả văn hóa này đều là ăn cắp của đại chu chúng ta. Được, ngươi thua, đại chu cũng phải thừa nhận là ăn cắp văn hóa của Cao Ly ta. Không biết nữ đế có dám đồng ý không? Bệ hạ người không thể tin Lâm Phong, hắn không học vấn không nghề nghiệp, chắn sẽ thua. Lâm Phong, đừng quên chuyện ngươi đã hứa với chấm.
7 ngày sau, yên tâm mọi thứ đều nằm trong lòng bàn tay. Chấm đồng ý. Thật là tự tìm đường chết. Sao vậy, ngươi muốn thấy bọn họ thắng à? Không. Ta rất hy vọng ngươi có thể vì nước tranh quang, nhưng chỉ tiếc, ngươi không có thực lực này. Vậy ngươi hãy học hỏi thầy ngươi cho tốt đi. Thanh niên, trận này ngươi sẽ thân bại danh liệt, còn mất mạng nữa. Bây giờ hối hận vẫn còn kịp. Chỉ cần ngươi quỳ xuống xin lỗi là được. Ta thấy được là người thân bại danh liệt, công chúa của các người cũng mất mặt theo, cuối cùng mang nhục về nước. Nếu người muốn chết, vậy ta thành toàn cho ngươi. Nếu người muốn chết, vậy ta thành toàn cho ngươi. Ngươi cầm quân đen, đi trước đi, cũng không cần chấp quân, để người khác khỏi nói ta ỷ lớn hiếp nhỏ. Hàn tiền bối của Nhiên có phong thái đại sư. Nếu hai người thực lực tương đương, đi trước có thể nói là chiếm hết tiên cơ. Đổi lại là thầy ta, rất có thể cùng Hàn tiền bối đánh một trận ngang tài ngang sức. Chỉ tiếc Lâm Phong là tên công tử bột không biết gì về cờ. Dù chiếm hết tiên cơ, cũng khó thoát khỏi thảm bại. Chỉ cần hắn thua không quá thảm, thì có thể chứng minh hắn biết chút ít về cờ. Ai cần ngươi nhường? Muốn nhường ông đây đi trước hả? Vậy thì ta nhường ngươi 2 quân. Ta cho ngươi thua tâm phục khẩu phục. Cuồng vọng. Xin lỗi ông già, đừng trách ta chơi xỏ ngươi. Ngươi cứ đấu với người máy đi. Không ngờ Lâm Phong còn tinh thông cờ nghệ. Chơi cờ đâu phải ai nhanh tay là giỏi, cuối cùng vẫn là xem thắng thua. Công chúa Cao Ly, lão già đó đã chậm một nhịp rồi. Cởi đi, ngươi. Cởi thì cởi, đến lượt người cắt thịt, đừng có hối hận. Cái thứ hai, thưởng thức cho kỹ đi. Ta không tin người không phân tâm. Lát nữa công chúa ta sẽ móc mắt người ra. Kỳ lạ, Lâm Phong đi cờ nhanh như vậy, còn Hàn tiên sinh sao cứ chần chừ mãi vậy? Đi cờ càng nhanh, chỉ càng thua nhanh hơn. Hàn tiền bối chỉ là vì cẩn thận thôi, nên mới suy nghĩ lâu hơn một chút. Chậm 2 nhịp rồi, vậy là 2 cái áo đó. Công chúa Cao Ly tôn quý, còn không chịu thua. 2 cái thì 2 cái. Công chúa Cao Ly, ngươi sẽ không chơi không đẹp chứ? Đây cũng là y phục trên người ta, đâu có tính là vi phạm ước định. Không sao bệ hạ, hôm nay dù nàng ta mặc bao nhiêu, ta cũng sẽ lột sạch sẽ. Không thể nào. Chuyện này tuyệt đối không thể nào. Cờ nghệ của ngươi lại cao minh đến vậy. Lão già, chậm 3 nhịp rồi. Nếu không muốn để công chúa các ngươi có hại đến thuần phong mỹ tục, mau nhận thua đi. Hay là ngươi cũng muốn xem? Câm miệng. Kỳ thánh của chúng ta tuyệt đối không thể thua. Công chúa Cao Ly xinh đẹp hào phóng, cô muốn cởi 3 cái nào? Nếu không cởi thì cô nhận thua đó nha. Không nhận thua, ta có thể cho cô một lời khuyên. Cô có thể cởi cái áo trong ra. Như vậy thì chúng ta ai cũng không thấy gì hết, đúng không? Công chúa khoan đã. Ta Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. nhận thua. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ.
Hàn lão. Trong tình huống bình thường, lão già này có thể cùng người máy đại chiến cả trăm hiệp. Nhưng ta chỉ muốn buộc ngươi cạnh tranh tốc độ. Ngươi dù có thêm mấy cái đầu, cũng không bằng. Lâm Phong, ngươi thắng không quang minh. Cái ngươi cầm trong tay là cái gì? Dùng thủ đoạn gian lận như vậy để thắng, chỉ khiến Đại Chu chúng ta thêm xấu hổ. Lâm Phong, ngươi lại dùng thủ đoạn đê tiện gì vậy? Dù có thắng, có thể yên lòng được sao? Thật là nực cười. Các người không có năng lực, vì nước tranh vinh quang thì thôi đi, bây giờ còn giúp người ngoài nói chuyện. Các người có yên lòng được không? Chúng ta đây là bàn sự theo sự. Câm miệng. Bệ hạ, Lâm Phong làm tốt lắm. Đây là sự thật không thể chối cãi. Có chấm ở đây, không ai được chối cãi. Bệ hạ, đến cả người cũng thiên vị Lâm Phong. Ngươi tự có mắt không tròng, không có nghĩa là chấm cũng không có mắt. Hắn chẳng qua là kẻ ta không ưa. Dựa vào cái gì mà được bệ hạ ưu ái? Vẫn là bệ hạ sáng suốt. Trường Lạc công chúa, nếu cô không phục, là nghịch ý đó. Còn ai nữa? Không phục thì cứ ra chiến. Ta phục. À, ta không nói. Ta hỏi còn ai không phục? Bệ hạ, quyền tử nhất thời xúc động, xin bệ hạ mở lượng hải hàm. Bệ hạ, Trấn Bắc Vương, người sinh được một đứa con trai tốt, hắn đã thắng. Cái gì? Cao Ly công chúa, hình như cô quên rồi, chúng ta còn có cực thêm. Ta thừa nhận, cờ vây là từ Đại Chu chuyển đến Cao Ly, không đủ. Rất nhiều văn hóa của Cao Ly quốc đều là ăn cắp của Đại Chu các ngươi. Thế nào, bây giờ chúng ta có thể đi chưa? Hoan nghênh lần sau đến Đại Chu chúng ta làm khách. Lần sau nhớ mặc thêm áo nhé. Ngươi, thế tử vô địch. Lâm Phong, ngươi lập đại công, chấm phong ngươi làm Hàn Lâm viện đại học sĩ. Ngươi còn yêu cầu gì không? Vi thần kiến nghị đổi vị trí của Giả Chính Cảnh, để hắn làm tế tử quốc tử giám. Thật sự là làm lỡ con em người ta. Lâm Phong, ngươi quá đáng rồi. Thầy ta vì Đại Chu bồi dưỡng bao nhiêu nhân tài, há để ngươi sỉ nhục? Bệ hạ, thần đã đưa ra yêu cầu, quần vô hí ngôn, chuẩn tấu. Ngươi, thầy. Lâm Phong, 7 nhiệm vụ hoàng bảng, ngươi chỉ là may mắn hoàn thành một cái. Đến lúc đó phạm tội khi quân, ta nhất định khiến người đầu liệt khỏi cổ. Người cũng nói vậy. Ta suýt quên, hoàng bảng thứ 6 là thách đấu kiếm thánh mạnh nhất Phủ Tang. Người đến cửa này cũng không qua được. Người căn bản không đợi được bệ hạ giáng tội. Bây giờ ta hơi nghi ngờ đấy. Người có phải gian tế địch quốc nằm vùng? Sao mà toàn nâng kẻ địch lên diệt vi phong của mình? Bệ hạ, thần thấy nên nghiêm tra người này. Lâm Phong, người bớt ngậm máu phun người. Lâm Phong, ngươi thật không biết tốt xấu. Lý công tử chỉ là sợ ngươi không tự lượng sức, buông mạng trong tay địch. Theo ý cô thì ta phải cảm ơn tổ tông 18 đời nhà hắn. Người có gan thì cứ việc đi thách đấu đi, đừng chỉ nói mà không làm. Hay là nói người muốn chỉ hoãn mấy tháng, sống tạm một thời gian. Phong Nhi, chuyện này không được làm bậy. Kiếm thánh Phủ Tang kia thực lực phi phàm, cao thủ tông sư bình thường cũng đánh không lại. Lão cha, yên tâm, hắn dám đến, ta sẽ khiến hắn có đi không về. Cái đó, ta tuyên bố một chuyện. Bản thế tử vào 3 ngày sau sẽ ở trên Tử Cấm Thành thách đấu kiếm thánh Phủ Tang, đại môn Si Tuyết. Ai rảnh thì đến xem nhé. Thế tử điện hạ, ngươi còn trẻ, còn nhiều cơ hội, hà tất nhất thời xúc động. Thực lực của kiếm thánh Phủ Tang kia không phải là chuyện đùa đâu. Lâm Phong, nhiệm vụ này không có giới hạn thời gian cụ thể, ngươi sao không dồn tâm trí vào việc đánh lui đại quân đột quyết? Thực ra cô hoàn toàn không cần lo lắng. Bên đột quyết ta đã bày sẵn cục diện rồi, đến chấm cũng không thể cho biết. Lúc đó người tự nhiên sẽ biết. Vì sao chấm lại chuyện quốc gia đại sự giao cho người? Người cứ yên tâm đi là vừa, để ta làm sờ pa cho người. Tránh ra. Vậy ta đi đây. Đừng tìm ta đó nha. Ê, đợi đã. Không phải. Nói chung là ngươi hoàn thành nhiệm vụ này đi. Dễ nói. Bệ hạ, ngài có biết đây gọi là gì không? Đây là ngài đang vẽ bánh cho ta đó. Vậy chẳng phải ta vừa hoàn thành một cái rồi sao? Ngọt nào đi chứ. Cái đó không tính. Nếu ngươi không hoàn thành nhiệm vụ tiếp, xem ta có chém đầu ngươi không. Quyết đoán vậy sao? Được, cái đó không tính. Cái này tính chứ. Có thể cho ta biết ngọt ngào tiếp theo là gì không? Phong Nhi, còn thật sự có nắm chắc đánh bại được Phù Tang kiếm thánh đó chứ? Lão cha,
Cha xem con trai có giống loại người thích gây chuyện không? Giống. Cha đánh giá thấp con trai cha rồi. Trước đó chẳng phải mọi người đều nghĩ còn không thể đánh bại Cao Ly Kỳ Thánh sao? Nhưng kết quả thế nào? Lần này cũng vậy thôi. Con trai ngoan của ta. Lần này khác đó. So tài võ đạo, sinh tử nhất tuyến. Hơn nữa Phù Tang Kiếm Thánh đó không thể nào nương tay đâu. Thiếu gia lợi hại như vậy, ta tin thiếu gia nhất định sẽ thắng. Vẫn là Khả Khả ngoan nhất. Yên tâm đi lão cha. Mấy tên cổ đại phế vật này võ công có giỏi đến đâu thì làm sao giỏi hơn súng ống hiện đại được. Dọn dẹp hắn chẳng phải là chuyện phút mốt thôi sao? Chuyện này chưa từng nghe. Thế tử có tuyệt thế võ công đó nha. Thế tử đã giành được quán quân săn bắn mùa xuân thì đương nhiên là có chút bản lĩnh rồi. Có lý. Lúc săn bắn mùa xuân, hắn chỉ là mượn ngoại lực mà thôi, chỉ là ăn may thôi. Giờ hắn muốn khiêu chiến Phù Tang Kiếm Thánh, ít nhất cũng phải là tông sư mới được. Nhưng Lâm Phong giờ mới bao nhiêu tuổi chứ? Chắc chắn không thể là tông sư được. Hôm nay, hắn chắc chắn chết. Nếu có thể sống sót dưới tay Phù Tang Kiếm Thánh thì cũng đủ để nổi danh rồi. Kinh công lợi hại quá. Vị cao nhân nào đây? Lạnh như băng, giá như tuyết. Chính là bản tọa, Đại Môn Phi Tuyết. Sao hắn lại trông như vậy? Ai quy định? Cao thủ nhất định phải đẹp trai chứ. Chỉ có những người nhất định đứng lên chiến đấu tự mình đã tỉnh thôi. Vậy nói như vậy, ta là người đẹp trai nhất trong đám cao thủ rồi. Thiếu gia, ngài thật đẹp trai. Sao tên này thích khoe khoang vậy nhỉ? Không biết là trong tình huống này phải nghiêm túc một chút sao? Chỉ là làm màu thôi. Giờ hắn càng cao điệu bao nhiêu thì lát nữa mất mặt bấy nhiêu. Khi biết thân biết phận. Kẻ nào kia? Báo danh đi. Lên rồi. Bản tọa là truyền nhân của Thiên Sư Đạo Lâm Phong. Hôm nay đến đây là để thay trời hành đạo. Ngươi là Lâm Phong mà. Giả thân giả quỷ, đừng có nói nhảm với ta hỏi ngươi. Nhiều thiên tài võ học của Đại Chu như vậy phải đều bị ngươi giết không? Thì sao? Tông sư của các ngươi đều bị ta giết đó. Ngươi là cái thá gì chứ? Được, vậy hôm nay ngươi chết chắc rồi. Nói nhảm nhiều quá. Ngươi lên đây đi. Khà khà, lấy cho ta cái thang. À, không cần đâu. Ta thấy bên kia có cầu thang. Thiếu gia, hắn bay lên đó đó. Hả? Bay lên đó. Tên nhóc này mạnh vậy sao? Thiếu gia cố lên, ngài là tuyệt nhất. Người có giỏi thì xuống đây. Ta nói cho người biết, ta sợ ta công lực quá mạnh đã phá hủy bức tường thành rồi. Mẹ nó. Không cần phiền phức vậy. Một trận phân định thắng thua. Được thôi. Vậy thì rút kiếm ra. Vũ khí của người đầu. Ta đánh ngươi còn cần binh khí sao? Khoác lác. Ngươi tên này, đại nạn sắp đến còn giả vờ. Thật là không thấy quan tài không nhỏ lệ. Lý công tử, lát nữa Lâm Phong nhất định sẽ bại. Ngươi có nắm chắc thắng được Phúc Tang Kiếm Thánh không? Đại Chu chúng ta là thiên triều thượng quốc, sao có thể để ngoại bang sỉ nhục? Cái này, công chúa yên tâm, Lâm Phong thua, còn có ta nhất định sẽ không để ngoại bang kia kiêu ngạo. Vẫn là Lý công tử có bản lĩnh. Bạch Phượng, lát nữa nếu Lâm Phong gặp bất trắc, người nhất định phải ra tay cứu giúp. Thất nhật chi ước chưa tới, hắn muốn chết không dễ dàng như vậy. Vâng bệ hạ. Tiểu Phong tự tin như vậy, hẳn là sẽ không nguy hiểm đến tính mạng. Lão phu đi từ Nam chí Bắc, chưa từng thấy kẻ nào ngạo mạn như vậy. Hôm nay người thấy rồi đó. Nói nhảm ít thôi. Xem lão phu tuyệt thế kiếm chiêu. Người ức hiếp người. Ức. Lão già, thời thế thay đổi rồi. Sao có thể như vậy? Đây là chiêu thức gì? Đại Môn Phi Tuyết. Thế nhưng đường đường là kiếm thánh thua được. Kiếm thánh các hạ, mời ngài đứng dậy. Cái gì vậy? Hắn sao lại như vậy?
Không biết. Bẩm báo bệ hạ, tên ác ôn này không còn hơi thở, đã chết không thể chết hơn. Lâm Phong, ngươi một chiều đã giết chết hung danh hiển hách Phúc Tàng Kiếm Thánh. Bệ hạ, ta đã nói với người rồi, thời đại đã thay đổi, chuyện này nhất định là giả. Ngươi vừa rồi nhất định là gian lận, ngươi vừa rồi nhất định là dùng ám khí mới đánh bại kiếm thánh các hạ. Bệ hạ, chuyện này mà truyền ra ngoài không vẻ vang, thành vương bại khấu, sao lại nói là gian lận? Hơn nữa, ám khí cũng là một loại võ học. Này nhóc, ta thấy ngươi có vẻ không phục, ăn ta một chiêu này. Lâm Phong, đừng làm loạn. Đồ nhát gan, chỉ biết trốn sau lưng phụ nữ, chán thật. Thiếu gia, ngài giỏi quá, ngài dùng tiên thuật gì vậy mà đánh bại Phúc Tàng Kiếm Thánh? Thiếu gia còn nhiều điều lợi hại lắm, cứ chờ xem. Thế tử vô địch, thiên hạ đệ nhất. Thế tử vô địch, thiên hạ đệ nhất. Lâm Phong, không ngờ ngươi lại cho chấm một bất ngờ lớn như vậy. Ngươi thi triển tiên pháp sao? Chúc mừng Thế tử điện hạ, một chiêu giết chết Phù Tàng Kiếm Thánh sẽ vang danh thiên hạ. Múa rìu qua mắt thợ thôi, ngươi đừng khiêm tốn nữa. Lần này ngươi lập đại công, không chỉ làm dạng danh đại chu ta, mà còn giúp chấm loại bỏ một mối phiền toái lớn. Vậy thì đa tạ bệ hạ. Đáng ghét, hắn nhất định là dùng thủ đoạn gì đó. Hắn làm vua, bất luận Lâm Phong sử dụng thủ thuật gì, chấm chỉ quan tâm kết quả. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không? Chúc các nạn nhân Ngươi thật sự là con trai ta sao? Khi nào thì trở nên lợi hại như vậy? Ngươi không phải là yêu quái biến thành đấy chứ? Lão cha, con không phải đã nói với cha rồi sao? Cha vẫn luôn che giấu thực lực thôi mà. Cha xem, dù là thể hiện chút sức mạnh, đều kinh thiên động địa. Cha xem, bọn họ sợ đến mức nào kìa. Tổ tiên hiển linh rồi, Lâm gia ta xuất hiện một chân long. Phong Nhi, nếu con đã trưởng thành rồi, vậy phụ thân có thể an tâm trở về Bắc Cảnh, trấn thủ biên cương rồi. Sao lại thế này? Lâm Phong cái thằng ngốc này, rõ ràng là một phế vật, sao đột nhiên lại trở nên mạnh như vậy? Thiếu gia, có cần ta ra tay không? Chỉ bằng ngươi là đầu heo à? Thằng nhóc đó bây giờ ngay cả Phù Tang Kiếm Thánh cũng có thể giết. Ngươi đi chịu chết à? Ngươi chết không sao, nhưng nếu tra ra đến người bổn thiếu, ngươi gánh nổi không? Xin lỗi thiếu gia, thuộc hạ lỗ mãng rồi. Trời sập xuống, còn có phụ thân ở đây, hoảng cái gì? Phụ thân đại nhân, chuyện của Lâm Phong phụ thân đã nghe rồi. Không ngờ thằng nhóc này giấu dốt nhiều năm, tâm cơ thâm trầm thật đấy. Giấu dốt? Chẳng lẽ trước đây thằng nhóc này những hành vi ngốc nghếch đó đều là nó giả vờ? Còn không nhìn ra à? Một người sao có thể trong thời gian ngắn thay đổi lớn đến vậy? Nhưng nó rõ ràng là ăn may thôi. Bất kể nó dùng thủ đoạn gì, tóm lại không thể để nó tiếp tục phát triển được. Đại Chu không thể có trấn Bắc Vương thứ hai. Nhưng thằng nhóc này bây giờ có trấn Bắc Vương chống lưng, bệ hạ hiện tại cũng coi trọng nó. Trấn Bắc Vương đã bị điều đến Bắc Cảnh trấn thủ. Về phần bệ hạ, còn trẻ, hiện tại trong triều đình, phụ thân vẫn còn có tiếng nói lớn. Lâm Phong muốn can thiệp triều chính còn kém xa. Vậy phụ thân định xử lý thằng nhóc này thế nào? Hiện tại cũng chỉ mới hoàn thành 2 nhiệm vụ, sẽ luôn có lúc thất bại. Nói không chừng nhiệm vụ tiếp theo nó sẽ thua thảm hại đấy. Phụ thân cao kiến, đến lúc đó nó khó mà chối tội. Chúng ta lại thừa nước đục thả câu. Hoặc có lẽ nhiệm vụ tiếp theo nó căn bản sẽ không trở về. Biểu muội, tại sao hắn đột nhiên trở nên như vậy? Khó đoán quá rồi. Có lẽ là do hắn may mắn thôi. Phải biết rằng hắn vẫn còn rất nhiều nhiệm vụ chưa hoàn thành. Hắn không thể lúc nào cũng may mắn như vậy. Cũng đúng, mỗi lần thành công đều có mánh khóe riêng. Chỉ là 2 lần thành công thôi, hắn dám coi trời bằng vung, hoàn toàn không xứng với biểu tỷ, kiêu ngạo tự đại. Hắn sớm muộn gì cũng gặp họa lớn. Ta thấy Lâm Phong tuyệt đối không phải người bình thường. Biểu tỷ là tự mình không cần,
Đừng trách ta cướp nhé. Cái đó, bệ hạ. Ngươi vào bằng cách nào vậy? Không phải người bảo ta vào sao? Cấm nhìn. Ngươi còn nhìn? Chấm chưa cho phép ngươi vào. Mau đóng cửa. Đóng cửa. Bệ hạ, chấm bảo ngươi ra ngoài, rồi đóng cửa lại. Xin lỗi nhé, có chút mạo muội rồi. Cút. Lâm Phong, lần này ngươi đánh bại Phù Tang Kiếm Thánh có công. Nói đi, muốn phần thưởng gì? Phần thưởng? Tại sao bệ hạ không đi cùng ta đêm nay? Bạch Phượng, khiến hắn đi. Vâng. Ái, đừng nghịch, ta còn chưa nói xong mà. Ta muốn người cùng ta xem phim. Phim? Đó là vật gì? Ngươi có thể hiểu nó là một loại kịch. Chỉ có vậy thôi, còn muốn gì nữa? Bệ hạ, xin cho phép ta đi cùng. Để tránh thằng nhóc này mưu đồ bất chính, ta nhắc nhở các người nhé. Dù các người sợ chết ta cũng mặc kệ đó nha. Ngàn quân vạn mã chấm đều gặp qua. Còn sợ à? Ta đường là một võ đạo tông sư, thì làm gì có cái gì làm ta sợ được. Được rồi, chờ đó. Lại đây, ngồi. Bạch Phượng, ngươi sợ ta làm gì? Bạch Phượng. Lâm Phong, ngươi đánh bại Phù Tang Kiếm Thánh, giữa ngoài đại chu ta. Chấm hôm nay phong ngươi làm Vũ Uy tướng quân. Tạ chủ long ân. Không được. Tể tướng có ý kiến gì? Lâm Phong vừa mới sách phong Hàn Lâm đại học sĩ, giờ lập tức lại kiêm nhiệm tướng quân, sợ rằng khó mà phục chúng. Lâm Phong đánh bại Phù Tang Kiếm Thánh, chẳng lẽ còn không đủ để phục chúng sao? Chẳng qua là giết một tên giang hồ cỏ dại mà thôi, chẳng tính là quân công gì. Lão thất phu, người đúng là đứng nói chuyện không đau lưng à? Dễ giết vậy, sao người không để con trai người đi giết? Triều đình còn chưa tới lượt ngươi làm càn, ngươi còn biết đây là triều đình à? Ta hỏi ngươi nè, cái triều đình này ai lớn nhất? Đương nhiên là bệ hạ, biết là tốt. Vậy lúc bệ hạ hạ quyết định, lúc nào tới lượt ngươi chỉ tay 5 ngón? Bản tướng, thân là đại thần, tổng lĩnh triều cương, đương nhiên phải khuyên can để ngăn bệ hạ đưa ra quyết định không phù hợp. Sao lại không thích hợp? Cái hoàng bảng này viết rõ ràng, ai mà hoàn thành nhiệm vụ thì được thăng quan tiến tước, thậm chí phong hầu bái tướng. Ta đây nhiệm vụ hoàn thành rồi, sao nào? Ngươi muốn bệ hạ nuốt lời à? Nói tới nhiệm vụ hoàng bảng, ngươi lại hoàn thành được mấy cái? Trên đó còn có thời gian giới hạn đó. Bản tướng nhớ, cái nhiệm vụ thứ 5 Tiếu Phỉ Tây Sơn chỉ còn lại 10 ngày nữa thôi. Ngươi nếu không hoàn thành được thì đáng tội gì? Ở đây chờ ta đây mà. Chẳng phải chỉ là Tiếu Phỉ thôi sao? Tới 10 ngày, bệ hạ. 2 ngày là xong ngay. Hơn nữa không tốn một binh một tốt. Tốt. Ngươi trẻ tuổi, có chí khí, bệ hạ cũng nghe rồi đó. Văn võ bá quan ở đây chứng kiến. Xem Lâm Phong làm sao không dùng một binh một tốt hoàn thành nhiệm vụ Tiếu Phỉ. Lâm Phong, ngươi còn 10 ngày, sao lại rút ngắn còn 2 ngày? Ngươi quên hẹn ước 7 ngày rồi à? Ái trà, thời gian của ta quý báu lắm. Chỉ có mấy tên sơn tặc thôi mà. Để thời gian ta cho người đi sờ 30 lần không tốt hơn sao? Lâm Phong, ngươi sợ là thật sự không biết Tây Sơn tặc khấu rốt cuộc khó đối phó cỡ nào. Bọn chúng có tới mấy ngàn tinh nhuệ, trang bị tinh lương. Hơn nữa địa thế hiểm trở, dễ thủ khó công. Tây Sơn chỉ huy sứ từng phái mấy ngàn tinh nhuệ đều thất bại trở về. Thế tử điện hạ, bệ hạ không hề nói quá đâu. Mấy tên sơn tặc đó rất khó đối phó, 10 ngày cũng rất gấp rút. Nếu không, mấy vị đại tướng đó đã nhận nhiệm vụ rồi. Bọn họ mà nhận được, bọn họ đã nhận rồi. Khỏi cần suy nghĩ nữa, nói 2 ngày là 2 ngày. Được thôi, nếu ngươi đã quyết định rồi thì chấm cũng không khuyên ngươi nữa. Chấm có thể cho ngươi 5.000 binh mã tinh nhuệ, giúp ngươi hoàn thành nhiệm vụ.
Cái đó không cần đâu. Ta đã chuẩn bị xong hết rồi, quyết chí phải thắng. Tiếu Phỉ chẳng tính là đại sự gì. Làm sao đánh lui đại quân đột quyết mới là trọng trung chi trọng. Chỉ là đại quân đột quyết thôi mà. Người yên tâm, ta đảm bảo sẽ đánh bại họ không còn mảnh giáp. Nếu ngươi thật sự đánh lui được đại quân đột quyết, chấm cho ngươi phong hầu bãi tướng cũng không thành vấn đề. Vi thần đối với cái thứ quyền thế này á không hứng thú. Vậy ngươi mưu đồ gì? Vi thần có chút tâm tư nhỏ, chẳng lẽ còn chưa rõ? Ngươi tìm chết. Ngươi nói trai chưa vợ gái chưa chồng, sao lại không được chứ? Được. Nếu ngươi thật sự có thể đánh lui 20 vạn quân đột quyết, chấm gả cho ngươi thì sao? Bệ hạ không thể kích động. Cô đừng nói gì cả. Ngài là bệ hạ, lời vàng ngọc, chúng ta đã nói rõ rồi nhé. Chấm nhất ngôn cửu đình. Bệ hạ, bây giờ đã là ngày thứ 2 rồi. Cái tên không có động tĩnh gì, rõ ràng là muốn chối bỏ. Xin bệ hạ trừng phạt nặng. Từ xa đã nghe thấy có người nói xấu ta. Bản tướng nói sự thật. Năng lực của bản thế tử há để ngươi tưởng tượng. Để hoàn thành nhiệm vụ này, thân chỉ cần vài người. Vậy thì làm phiền Bạch Phượng đại nhân đi cùng ta một chuyến. Ngươi đang nói gì vậy? Thế tử điên rồi sao? Vài người đi dẹp phỉ, khác gì đi chịu chết. Thế tử điện hạ, người đánh giá ta cao quá rồi. Ta tuy là tông sư, nhưng không thể đánh bại cả ngàn người cùng lúc. Huống chi, thủ lĩnh bọn cướp cũng là tông sư. Cô hiểu lầm rồi. Ta bảo cô đi, chỉ là làm chứng cho ta thôi, để tránh có người lật lọng. Thật chứ? Ta lừa cô làm gì? Như vậy, sau khi đi, nếu cô cảm thấy nguy hiểm, cô có thể tự mình chạy trước. Vậy nói trước cho rõ. Ta sẽ không vô ích mà mất mạng đâu. Được. Thế tử, thật là anh hùng xuất thiếu niên. Nếu thành công, bản tướng đồng ý bệ hạ phong ngươi làm tướng quân. Ngươi thật không biết xấu hổ. Vị trí tướng quân vốn là của ta. Ta cần ngươi đồng ý sao? Ngươi không có bất kỳ quân công nào, có tư cách gì đảm nhiệm vị trí tướng quân? Các vị đại thần, các người nói sao? Tể tướng nói có lý. Việc phong tướng quân, thế tử vẫn nên đợi thành công rồi bàn tiếp. Nếu thất bại, xin bệ hạ bãi chức Hàn Lâm đại học sĩ và trách phạt nặng. Bệ hạ, thần tượng nguyện xin mệnh đến Tây Sơn dẹp phỉ, vốn là vì dân trừ hại. Đến miệng tể tướng lại thành con cờ tranh quyền đoạt lợi. Bệ hạ, hành động này của tể tướng làm lạnh lòng những người nhân nghĩa như chúng ta. Lý tể tướng, ngươi đừng quá đáng. Công lao của Lâm Phong há để ngươi ba hoa vải là có thể xóa bỏ. Vốn dĩ là do hắn tự cao tự đại, nhất định phải xé bỏ hoàng bảng. Liên quan gì đến người khác? Nếu ai cũng học theo hắn xé bảng bừa bãi mà không bị trừng phạt, chẳng phải là mất hết quý củ, luật pháp đại chu, uy nghiêm hoàng thất ở đâu? Được rồi, đồ giả đáng chết. Đừng có đạo đức giả nữa được không? Ngươi chẳng phải muốn thấy ta thất bại sao? Như vậy có dám cực lớn hơn không? Nếu ta thua, bị giáng làm dân thường. Nhưng nếu người thua, ta cũng không cần gì khác, chỉ cần bổng lộc 1 năm của tể tướng phủ các thế nào. Giáng làm dân thường. Được, ta cược. Bệ hạ chứng kiến. Đến lúc đó Lâm Phong ngươi đừng hòng chối bỏ. Ta việc gì phải chối bỏ? Sao hả? Ngươi chắc chắn bình thắng rồi à? Không thì sao? Không mang binh mã theo mà muốn thành công, chẳng phải là chuyện viển vông sao? Vậy ngươi cứ chờ xem. À phải rồi, chuyện cười. Ngươi vẫn nên nghĩ xem, sau khi ngươi thành dân thường thì sao đi? Lưu lạc đầu đường xin ăn à? Lâm Phong, ngươi hà tất phải kích động như vậy? Bệ hạ, ta không hề kích động mà. Ngươi nói có người đưa tiền tới, ta không nhận, thật bất lịch sự, đúng không? Bệ hạ, vậy vi thần chuẩn bị xuất phát đây. Lâm Phong, vừa nãy ở triều đình, chấm không tiện nói nhiều, nhưng giờ không có ai khác ở đây, chấm cần phải nói rõ với ngươi. Ngươi cứ yên tâm đi, ta nhất định hoàn thành nhiệm vụ. Bọn giặc cướp Tây Sơn không phải người thường, chúng trang bị tinh lương, huấn luyện bài bản, hơn nữa rất có thể có câu kết với thế lực lớn. Nếu không sao có thể ngang ngược như vậy. Lâm Phong, bệ hạ nói thật sao? Mấy ngàn tinh nhuệ đều khó đối phó với bọn giặc cướp đó. Ngươi tuy có vài thủ đoạn mạnh mẽ, nhưng sức một người rất khó làm gì được chúng. Bệ hạ thật là thần cơ diệu toán.
Vậy mà cũng đoán được sau lưng sơn tặc có chỗ dựa. Thật ra ta đã đoán được từ lâu rồi. Chấm cũng chỉ tra được chút manh mối thôi. Ngươi vậy mà tra được rồi. Rốt cuộc là thế lực nào to gan lớn mật như vậy? Cái chỗ dựa sau lưng này chính là đương triều tể tướng. Cái gì? Người nói trong triều đình có sâu mọt này, lại có ngoại địch xâm phạm. Không phải thấy người quá vất vả nên muốn thay người chia sẻ gánh nặng mà. Người đó trong đầu chỉ nghĩ những chuyện này thôi à? Lẽ thường tình mà. Lâm Phong, người không thể nói những điều vô nghĩa về những thứ không có bằng chứng. Nếu không chấm cũng không thể thiên vị người. Biết rồi. Nữ đế bà xã gọi bậy bạ gì đó. Hay là chúng ta hãy nói về tể tướng. Những điều này đều chỉ là suy đoán của ngươi thôi. Đây chẳng khác nào tạo phản. Tể tướng, vậy mà dám làm chuyện tài trời. Ta biết ngay là mọi người sẽ không tin mà. Nhưng ta sẽ sớm có chứng cứ thôi. Đợi ta đánh hạ sơn trại Tây Sơn rồi. Hắn nói, Lâm Phong, ngươi thật sự không cần chấm âm thầm tăng phái người cho ngươi sao? Không cần. Nhưng theo ta đoán thì cái tên tể tướng kia chắc chắn sẽ phái người ở sau lưng giám thị chúng ta. Ta sẽ cho hắn một vố gây ông đập lưng ông. Phụ thân, theo con thấy, nữ đế nhất định sẽ âm thầm giúp Lâm Phong. Lần này tuyệt đối không thể để Lâm Phong chiếm hết công lao được. Phụ thân đã liệu trước rồi, nên lần này phái con dẫn người đi giám thị. Muốn gian lận, đâu dễ vậy. Phụ thân cao kiến, đợi Lâm Phong chịu thiệt lớn, trở về chịu phạt. Con một tay đánh hạ bọn cướp Tây Sơn, thu hết quân công vào túi. Phụ thân, bọn giặc cướp đó không dễ đối phó đâu ạ. Không có 1 vạn tinh binh, sợ là phải chịu thiệt đó ạ. Yên tâm, bọn giặc cướp sẽ phối hợp với con. Con thật sự cho rằng phụ thân muốn con tiêu diệt hết bọn giặc cướp sao? Chỉ là diễn một màn kịch thôi. Cái này con hiểu rồi. Có công lão trong người, cưới công chúa Trường Lạc sẽ càng dễ dàng hơn. Công chúa Trường Lạc là gì chứ? Cho dù là nữ đế, sau này cũng mặc cho cha con ta bài bố. Phụ thân anh minh là con thiện cận. Biểu tỷ, tỷ nói lần này Lâm Phong có thành công không? Dựa vào năng lực của hắn, đương nhiên là không thể. Lúc này chắc hắn lại đang nghĩ ra mấy trò ta bốt ngoại đạo gì đó rồi. Ta thấy bệ hạ rất sủng ái hắn. Biết đâu sẽ âm thầm giúp đỡ. Thật không biết hoàng tỷ tại sao lại tin cái tên này chứ. Nhưng Lý tể tướng đâu dễ bị lừa gạt như vậy. Chắc chắn sẽ tìm người âm thầm giám thị. Nếu Lâm Phong vẫn có thể hoàn thành nhiệm vụ lần này, chứng minh hắn không phải là vật trong ao. Ta phải ra tay trước mới được. Lâm Phong, chỉ có 3 người chúng ta đi tiêu diệt mấy ngàn giặc cướp. Sao hả? Sợ rồi à? Cô đường đường là đại tông sư cơ mà. Nếu người muốn trốn, ta có thể dẫn người đi. Kẻ muốn trốn chỉ có lũ sơn tặc thôi. Cứu gia nhất định sẽ thắng. Ta thật không hiểu các người lấy đâu ra tự tin vậy. Người không biết còn tưởng các người đến đây du sơn ngoạn thủy đấy. Mấy thứ này chẳng phải đã dạy các người cách dùng rồi sao? Cô cứ chờ xem kịch hay đi. Khẩu khí lớn thật đấy. Ta cũng muốn xem người sẽ thể hiện thần uy thế nào. Nhiệm vụ lần này thiếu gia ta không gọi người đến. Người đến làm gì? Đương nhiên là đến tận mắt chứng kiến thế tử điện hạ của các người. Làm sao mà không động binh một tốt, mà có thể tiêu diệt hàng ngàn giặc cỏ. Lý đại công tử, chẳng phải ngươi muốn đến xem ta cười chê hay giám sát ta? Xem ta có giở trò gì không sao? Nhìn cho kỹ vào, lát nữa đừng có tè ra quần đấy. Người đó nếu bị sơn tặc xẻ làm 8 mảnh, đúng là sẽ dọa đến thị nữ của người đấy. Nhưng ngươi yên tâm đi, đợi ngươi đi rồi, ta sẽ giúp ngươi chăm sóc nàng thật tốt. Các ngươi là ai? Đứng lại cho ta. Chúng ta đang đứng đây này, mắt không bị mù chứ? Dám ăn nói với đại đương gia của chúng ta như vậy, chán sống rồi à? Ăn nói lịch sự chút, ta nói bao nhiêu lần rồi, đừng có làm chúng ta giống thổ phỉ vậy. Vâng, đại đương gia, chúng ta là người có văn hóa. Đi, nói cho bọn họ quy tắc của chúng ta đi. Cây này ta trồng, đường này ta khai, muốn qua đường này, để lại tiền bãi lộ. Ý ngươi là muốn cướp của à? Lời này sai rồi. Làm sơn tặc mà cũng có ý tưởng thế cơ à? Nếu mà đặt ở hiện đại, ngươi chắc chắn là nhân tài. Cho ngươi một cơ hội, lập tức bảo người của các ngươi buông vũ khí đầu hàng. Các ngươi có quyền giữ im lặng, nhưng những lời các ngươi nói, ta sẽ không nghe đâu. Đây là ý gì? Bảo chúng ta đầu hàng á? Chỉ bằng mấy người các ngươi mà muốn hàng ngàn tinh binh của chúng ta đầu hàng á?
Điên rồi à? Có vấn đề à? Ta thấy người mới có vấn đề về nào ấy. Đại đương gia, để ta giết thằng nhãi này trước. Đừng vội, chúng ta là lấy đức thu phục người. Thanh niên, cho người thêm cơ hội nữa. Người suy nghĩ lại đi. Tốt nhất các người đừng động thủ. Thấy mấy thứ này chưa? Một phát pháo có thể san bằng sơn trại của các người đấy. Chỉ bằng mấy thứ đồng đắt sắt vụn này, đầu óc các người có vấn đề à? Lên đi huynh đệ. Đàn ông thì giết hết cho ta, còn đàn bà thì bắt về làm áp trại phu nhân. Lên. Ê, khoan đã. Chúng ta chỉ là đi ngang qua thôi, không đi cùng bọn họ đâu. Lâm Phong, người muốn hại ta cũng không hầu đâu. Đứng lại. Người có biết không, cả ngọn núi này đều là địa bàn của ông đây, kể cả mạng của ngươi. Ngươi có biết cha ta là ai không? Ta chính là cha ngươi. Ngươi là Sơn Tạp, ngươi dám đánh ta. Ngươi có biết ta là ai không? Cha ta là đương triều tể tướng. Ngươi xong rồi. Ngươi là con trai tể tướng. Hàng thật giá thật. Thì ra là Lý công tử à? Đều là bạn bè, đều là hiểu lầm cả thôi. Hiểu lầm. Giờ mới biết là hiểu lầm à? Công tử, tiểu nhân biết sai rồi. Thật không ngờ. Lý Viêm, sao ngươi lại quen biết đám thổ phỉ này? Đều là do cái tên phế vật này nói bậy đấy. Sao ta có thể quen biết hắn được? Ngươi nói rõ ràng cho ta xem. Ngươi coi chúng ta bị mù à? Ngươi là một thủ lĩnh Sơn Tà mà lại ngoan ngoãn để người ta tát tai sao? Nếu là người khác, ngươi đã sớm chém hắn thành trăm mảnh rồi chứ. Cô thấy thế nào? Bạch Phượng, Lý Viêm lại dám cấu kết với bọn Sơn Tạp. Đây chính là mưu nghịch tạo phản. Ngươi đừng vu oan cho ta. Các ngươi lại dám vu khống người tốt. Vậy thì đừng trách ta không khách khí. Người đâu? Thiếu gia, ta bảo vệ người. Cô nghĩ thiếu gia nhà cô ngay cả đại tông sư cũng có thể giết, cần cô bảo vệ sao? Vậy thì chẳng phải Khả Khả trở nên vô dụng lắm sao? Sao lại vô dụng chứ? Cô có ích lắm đấy. Vừa nãy cô không phải đã đút nho cho ta sao? Đùa thôi. Mấy thứ vũ khí này dùng thế nào? Chẳng phải ta đã dạy rồi sao? Vâng, thiếu gia. Mấy người phế vật này, chỉ bằng mấy thứ này, ta xem có thể tạo ra trò gì. Lâm Phong, hôm nay chính là ngày tận số của ngươi. Nếu bây giờ ngươi lập tức quỳ xuống cầu xin và nếm sạch giày cho ta, có lẽ ta còn có thể tha cho ngươi một mạng. Ta thấy ngươi sắp phải quỳ xuống rồi đấy. Vịt chết còn cứng bò. Đây là thiên phạt sao? Tiên nhân, đây là thủ đoạn của tiên nhân. Tiên nhân, tiểu nhân bắt bù, đắc tội tiên nhân, xin tiên nhân tha mạng. Lâm Phong, ngươi không phải là thần tiên thật đấy chứ? Nếu cô nghĩ như vậy cũng không phải là không được. Không thể nào. Sao lại thế này? Vừa nãy không phải bảo ta quỳ xuống sao? Tự mình lại nằm sấp rồi. Ngươi không thể giết ta. Cha ta là đương triều tể tướng. Ngươi không thể giết ta. Nói, ngươi và cha ngươi có phải cấu kết với bọn sơn tặc này không? Bọn sơn tặc này là quân tư của ngươi và cha ngươi nuôi dưỡng, đúng không? Ta không phải. Không nói phải không? Ngươi không thể giết ta. Bạch Phượng đại nhân, ta là người trung thành tuyệt đối với bệ hạ. Cô không thể để hắn hãm hại Trung Lương. Bạch Phượng đại nhân, nếu ngươi vô tội, tự nhiên sẽ không bị trừng phạt. Nếu ngươi thực sự câu kết với Sơn Tạp, vậy thì đáng chết. Sơn Tạp có tố chất. Ngươi nói đi. Ta nói cho ngươi biết. Hãy nắm chắc cơ hội. Ta nói. Ai? Đầu lĩnh tiểu bao tạp cũng dám làm nhơ bẩn mệnh quan triều đình. Người đâu? Chém hết bọn chúng cho ta. Tốt quá rồi, cha cuối cùng cũng đến rồi. Lâm Phong vừa nãy dùng thủ đoạn, hắn suýt nữa giết con đấy. Yên tâm, vì phụ thân đã đến rồi thì sẽ không ai có thể làm hại con được.
Cha, ngươi cẩn thận đấy. Thằng nhãi này quái dị lắm. Cái cục quái vật của hắn vừa nãy chỉ một cái. Vi phụ đã quan sát rồi. Cái cục sắt này xem ra chỉ có thể tấn công từ xa. Lâm Phong, bản tướng không đoán sai chứ? Người đoán đúng hay sai thì liên quan gì đến ta? Ta hỏi người này, bọn sơn tặc này là do ta hàng. Bây giờ ngươi giết bọn chúng phải là đang cướp công của ta không? Sơn tặc làm ác nhiều. Đáng chết. Bản tướng không làm sai điều gì. Thật sao? Sao ta lại cảm thấy ngươi đang giết người diệt khẩu vậy? Lâm Phong, ngươi lập đại công, nhưng không có chứng cứ mà vu oan cho bản tướng. Bản tướng cũng có thể tâu lên bệ hạ, trị tội ngươi. Bạch Phượng, đi vào sơn trại tìm xem có chứng cứ gì không. Nếu không một lát nữa tể tướng đốt cả trại, phi tàng thì không hay. Được, ta sẽ đi kiểm tra ngay bây giờ. Lâm Phong, bản tướng đã xem thường ngươi rồi. Ngươi cũng đã chứng minh được bản lĩnh của mình. Sao cứ phải đối đầu với bản tướng? Ngươi và ta không bằng hợp tác chân thành, chẳng phải tốt hơn sao? Thật là đại lượng. Ta vừa mới mắng ngươi như vậy, ngươi không giận ta, ngươi cũng có thể nói về hợp tác với ta một cách bình tĩnh. Chỉ có lợi ích vĩnh viễn, không có kẻ thù vĩnh viễn. Hợp tác thì thôi vậy. Tuy nhiên, làm thú cưng của ta vẫn được. Nhóc con phế vật, ngươi dám nói chuyện với cha ta như vậy? Lâm Phong, ngươi có tin bản tướng có thể ra lệnh giết ngươi ngay bây giờ? Kể cả bệ hạ cũng không làm gì được ta. Các người dám bắt nạt thiếu gia, đánh các người. Ai dám bắt nạt thiếu gia, đánh các người. Ngươi đừng làm loạn. Thiếu gia nhà các người cũng ở đây. Ngươi dám đánh ta, hắn cũng phải chôn cùng. Thiếu gia nhà ta có tiền pháp hộ thể, sẽ không sao. Cái đó khả, cô nói đúng. Nhưng mà tiên khí này không thể dùng nhiều lần, hao tổn rất lớn. Thật là tiện nghi cho bọn chúng. Lâm Phong, lần này ngươi lập đại công, sau này sẽ không còn ai nghi ngờ chức tướng quân của ngươi. Từ bây giờ, ta sẽ gọi ngươi là Lâm tướng quân. Tìm thấy bằng chứng rồi. Thực sự đã tìm thấy một số bằng chứng. Mau đưa bản tướng xem. Những bằng chứng này rất quan trọng. Ta phải về trình lên bệ hạ. Tể tướng nếu muốn xem thì hãy về xin bệ hạ. Tể tướng quả nhiên là lo nước lo dân. Bản tướng vừa ngồi âm chỗ đã phải xuống rồi. Bản tướng được biết Lâm tướng quân này đồng thời đắc tội với nước Đột Quyết, Cao Ly và Phủ Tang. Ba nước này rất bất mãn. Vậy thì sao? Bọn chúng dám xâm phạm sao? Thiết kỵ Đột Quyết mạnh đến đâu tạm thời không nói. Tung hoành Đông Hải, ngay cả Đại Chu ta cũng bó tay. Cái khối sắt của ngươi tuy lợi hại, nhưng nó có thể ra biển sao? Sao người biết ta có khối sắt có thể ra biển? Lâm Phong, đừng khoác lác nữa. Nhiệm vụ đầu tiên và khó nhất trong Hoàng Bảng chính là tiêu diệt hải quân Phủ Tang. Thời gian dành cho ngươi không còn nhiều. Biểu tỷ, tin mới nhất. Lâm Phong tiêu diệt sơn tặc, đại thắng trở về. Cái gì? Trấn Bắc Vương phủ căn bản không có nhiều, đã cho hắn điều động, hắn làm sao có thể thành công? Có lẽ hắn thật sự đã che giấu thủ đoạn lợi hại nào đó. Không thể nào. Ta biết rồi. Nhất định là Hoàng tỷ âm thầm giúp hắn. Thật không biết hắn đã cho Hoàng tỷ uống bùa mê thuốc lú gì. Không được, ta phải tìm Hoàng tỷ. Bất kể Lâm Phong dùng phương pháp gì, đủ để chứng minh năng lực và tiềm năng của hắn, ta cũng phải nắm chắc cơ hội. Gạo nấu thành cơm rồi. Hoàng tỷ, tại sao tỷ lại âm thầm giúp Lâm Phong? Hắn cũng chỉ là một kẻ dựa vào thủ đoạn tà đạo, không đáng để tỷ đối xử với hắn như vậy. Ai nói với muội là chấm âm thầm giúp Lâm Phong? Nếu không phải tỷ giúp hắn làm sao có thể thành công? Hoàng muội, tại sao muội luôn có định kiến với Lâm Phong? Lâm Phong tuyệt đối là kỳ tài đương thời, sở hữu nhiều thủ đoạn không thể tưởng tượng nổi. Chấm thậm chí còn nghĩ là người trời phái xuống giúp chấm quyết sạch thiên hạ. Hoàng tỷ, ta thấy tỷ bị trúng độc rồi. Hủy hôn với Lâm Phong sẽ là lựa chọn mà muội hối hận nhất. Không tin muội cứ chờ xem, ta không thể nào hối hận. Hắn sớm muộn gì cũng lộ nguyên hình. Tin ta đi Hoàng tỷ, hắn không thể nào thật sự giúp tỷ củng cố chính quyền. Còn Lý công tử, dựa vào tể tướng phủ mới là trụ cột thật sự của triều đình. Vậy sao?
Trẫm khuyên ngươi ít tiếp xúc với bọn họ. Còn cả Lâm Phong, ngươi cũng đừng làm phiền nữa. Tại sao? Bởi vì ngươi không vừa mắt Lâm Phong, nhưng trẫm lại vừa mắt. Lý do này đủ chưa? Lùi xuống. Trẫm mệt rồi. Chúc mừng Lâm tướng quân khải hoàn trở về. May mắn thôi. Khanh đừng khiêm tốn nữa. Ở đây đâu có người ngoài. Chúng ta bây giờ hình như vẫn chưa là người một nhà nhỉ. Nếu Khanh bằng lòng cưới Trường Lạc công chúa, chúng ta chẳng phải là người một nhà sao? Chúng ta có thể thương lượng đổi người khác được không? Hiện nay hoàng thất đích thần nữ quyến, ngoài Trường Lạc ra thì là trẫm và Thái hậu. Khanh muốn đổi ai? Thái hậu thì thôi vậy. Nói chuyện chính đi. Bạch Phượng, hãy nói với bệ hạ thời gian qua chúng ta đã thu được những gì. Bệ hạ, chuyến dẹp giặc này tìm kiếm được một số bằng chứng, thật sự chứng minh đám sơn tặc này đã thông đồng với các đại thần trong triều. Để trẫm xem. Những bằng chứng này chỉ có thể buộc tội một binh bộ thị lang, hoàn toàn không thể buộc tội tể tướng. Cùng lắm chỉ có thể trị ông ta tội quản lý không nghiêm. Rõ ràng Lý tể tướng là người khả nghi nhất. Trải qua việc này, trẫm làm sao không biết. Chỉ là tể tướng đã kinh doanh trong triều nhiều năm, bám rễ sâu xa, đảng phái đông đảo. Nếu trẫm nhất quyết trị tội ông ta, nhất định sẽ gây ra biến động lớn. Nghe nói có vài nước đang dục dịch. Các đại thần trong triều hình như có chút bất mãn với ta. Đột quyết quốc sau khi mất 6 tòa thành, vẫn luôn canh cánh trong lòng, thường xuyên tìm cơ hội xâm phạm, muốn giành lại thành trì. Phù Tàn quốc lại càng hung ác tàn bạo, hoành hành ở Đông Hải, thậm chí còn muốn mượn cái chết của Kiếm Thánh làm lớn chuyện. Vậy là muốn mượn hai chuyện này đổ tội cho ta sao? Trẫm đang định nhắc nhở Khanh, ngày mai trẫm sẽ ở Kim Loan Điện chính thức phong thưởng cho Khanh. Một số đại thần có thể sẽ nhắm vào Khanh, thậm chí luận tội Khanh. Nhưng Khanh đừng lo, có trẫm ở đây, bọn họ không thể làm gì Khanh được. Ta không lo lắng. Điều ta hơi quan tâm bây giờ là Đột quyết quốc và Phù Tàn quốc đó rốt cuộc có bao nhiêu thực lực. Bệ hạ, có tư liệu về bọn họ có thể cho ta xem được không? Người muốn đối phó với bọn họ, việc này cần phải bàn bạc kỹ lưỡng, tuyệt đối không được nóng vội. Bọn họ không phải là đám sơn tặc ông hầm đó. Kỵ binh Đột quyết đến đi như gió. May mà có phụ thân ngươi trấn giữ biên giới phía Bắc, tình hình tạm thời ổn định. Nhưng hải quân Phù Tàn quốc lộng hành ở Đông Hải khiến người ta bó tay. Lâm tướng quân, mấy thứ thần kỳ của ngươi tuy lợi hại nhưng cũng không thể xuống biển được nhỉ. Cô xem, vẫn coi thường ta, phải không? Không sao, cho ta xem trước được không? Được. Bạch Phượng, ngươi đi lấy tư liệu đến cho hắn. Vâng. Bạch Phượng, ngươi đi chuẩn bị cho Lâm tướng quân một bát trà nhân sâm, bồi bổ một chút. Vâng. Đại quân Đột quyết này thì dễ đối phó, dù sao cũng ở đồng bằng. Nếu chỉ dọa cho chúng sợ thì, với hiểu biết của ta về đám nhóc phế vật này, nhất định sẽ quay lại. Phải đánh cho chúng một trận tâm phục khẩu phục. Đây là ép ta, là một chiếc hàng không mẫu hạm đến đây à? Đây đúng là một con số khổng lồ. Chỉ xem nữa đến này có chịu chi tiền hay không. Lâm tướng quân, trà nhân sâm của ngươi. Nóng nóng nóng. Các ngươi đang làm gì vậy? Không phải như người nghĩ đâu. Hiểu lầm rồi. Bạch Phượng, trẫm bảo ngươi bồi bổ cho Lâm tướng quân, không phải bảo ngươi móc túi hắn. Bệ hạ, ta. Nếu ngươi thật sự thích Bạch Phượng, trẫm có thể ban nàng cho ngươi làm thiếp. Bệ hạ, Lâm tướng quân là người tài giỏi, chẳng lẽ lại ủy khuất ngươi sao? Ngươi có thể làm thiếp của hắn, đã là vạn hạnh của ngươi rồi. Tạ bệ hạ. Lâm Phong, trẫm đã ban Bạch Phượng cho ngươi làm thiếp, mong ngươi đừng vì chuyện tình cảm nam nữ mà làm lỡ việc nước. Nếu ta từ chối, Bạch Phượng chắc chắn sẽ rất buồn. Hơn nữa nàng dáng người lại đẹp như vậy, tại sao ta phải từ chối? Vậy thì cung kính không bằng tuân mệnh. Bệ hạ, ta về chuẩn bị, sáng mai lâm chiều ta đi trước. Vậy ta giúp ngươi. Thiếu gia, Liễu Như Yên tìm ngài, có cần ta từ chối nàng không? Nàng ta đến làm gì? Cho nàng ta vào đi, xem nàng ta giở trò gì. Dân nữ bái kiến thế tử điện hạ. Cô là con gái của hộ bộ thượng thư, không phải dân nữ gì cả. Lâm tướng quân vẫn còn oán trách Như Yên vì chuyện trước đây sao? Cô nói xem, Như Yên có chuyện quan trọng muốn nói riêng với điện hạ.
Lại muốn giở trò à? La hét kêu cứu gì đó. Nô gia có kêu cũng vô dụng thôi. Ở đây là trấn Bắc Vương phủ. Thế tử điện hạ có thể muốn làm gì thì làm. Dáng vẻ cũng xinh xắn đấy. Nhưng ta thấy cô dơ bẩn. Nô gia tuyệt đối là thân trong sạch. Cô nghĩ ta tin sao? Nô gia xin thề. Thế tử xin hãy xem. Đây là thủ cung sa của ta. Ai biết được có phải cô tự vẽ lên hay không. Cô và Lý đại công tử kia rất thân mật mà. Nô gia bị ép buộc. Cha hắn nắm giữ tiền đồ của cha ta. Ta chỉ có thể làm việc cho hắn. Nhưng ta cũng có giới hạn của mình. Tuyệt đối không để bất kỳ ai chạm vào ta. Ngọc thì vẫn là ngọc, chạm vào cô thì cô không chịu. Thế tử điện hạ có thể tự mình kiểm tra. Điện hạ có thể gọi thị nữ đến kiểm tra trong sạch cho ta. Cho dù cô trong sạch thì sao chứ? Ta sợ cô đâm sau lưng ta. Nô gia từng thề độc sẽ chung thủy với người đàn ông đầu tiên cả đời. Nếu không sẽ bị trời đánh. Ta biết thế tử điện hạ sẽ không dễ dàng tin ta. Vì vậy ta mang đến bằng chứng tham nhũng nhận hối lộ của tể tướng phủ, coi như là lễ vật đầu quân. Gan dạ lắm. Phải biết cha cô cũng tham gia vào đó. Cô hại cha mình đấy à? Không, ta đang cứu ông ấy. Bệ hạ đã bắt đầu nghi ngờ cha ta rồi. Nếu sự việc bại lộ, cha ta chắc chắn sẽ chết. Hiện tại điện hạ rất được bệ hạ coi trọng. Chỉ có điện hạ mới cứu được cha ta. Sao cô dám đặt cược vào ta? Trực giác. Cô rất thông minh, ta ngưỡng mộ cô. Vừa hay lão ta nghẹn một bụng tức, không có chỗ xả. Tiếp theo ta xem cô biểu hiện thế nào. Thiếp thân hiểu rồi. Phu quân, thiếp nói cho chàng một bí mật. Cô từ trên xuống dưới còn có bí mật gì nữa? Đáng ghét. Không phải thiếp, là về biểu tỷ trưởng công chúa của thiếp. Ta không hứng thú với cô ta. Thiếp không tin. Biểu tỷ xinh đẹp thoát tục, nghiêng thùng đổ chậu. Không có người đàn ông nào không thèm thuồng cô ấy. Ta và cô ta rõ ràng không hợp nhau. Ta không muốn lãng phí thời gian vào cô ta. Không tốn thời gian đâu. Thiếp nói cho chàng biết, biểu tỷ của thiếp thích bị chinh phục. Chàng càng mạnh mẽ, cô ấy càng thích. Sao cô biết? Chúng ta thường chơi cùng nhau mà. Không nhìn ra à? Vẻ ngoài lạnh lùng như vậy. Các người cũng chơi như vậy à? Đây chẳng phải là phản ngược trong truyền thuyết sao? Thiếp thân đều là người của chàng rồi, sao có thể lừa chàng chứ? Chàng chỉ cần mạnh mẽ với biểu tỷ một lần, thiếp đảm bảo cô ấy sẽ ngoan ngoãn như mèo. Nữ đế sẽ không như vậy chứ? Cái này thiếp không biết. Nhưng mà nữ đế rất quan tâm biểu tỷ của thiếp. Chỉ cần chàng hạ gục biểu tỷ của thiếp, nữ đế chắc chắn sẽ yêu ai yêu cả đường đi. Bây giờ ta có chút tin lời thề độc của cô rồi. Cô thật biết nghĩ cho vi phu. Ta chuẩn bị thưởng cho cô lần nữa. Công tử bột, ngày đêm ca hát, sớm muộn gì cũng thành xác khô. Bệ hạ, oan mừng à. Tuổi trẻ thật tốt, không giống mấy ông già kia, có tâm mà không có lực. Hỗn trướng, Kim Loan Điện là nơi thần thánh nghiêm minh, sao có thể cho phép người nói lời ông ấy. Được rồi, chuyện này đến đây thôi. Các vị đại thần còn có việc gì tâu không? Khởi tấu bệ hạ, gần đây đột quyết thường xuyên đến, xâm phạm biên giới phía bắc lại 6 tòa thành kia. Dân chúng biên giới phía bắc không chịu nổi khổ sở, dân không sống nổi. Còn có Kiên Thánh Phù Tang kia bị gài một lần. Hải quân Phù Tang gây sóng gió ở khu vực Biển Đông, dân ven biển hoang mang lo sợ. Tất cả đều do Lâm Phong gây ra. Bệ hạ, thần muốn luận tội Lâm Phong. Xin bệ hạ tống Lâm Phong vào ngục, cách chức điều tra. Lâm Phong còn không mau quỳ xuống nhận tội, không giải thích. Muốn thêm tội thì lo gì không có cớ. Nếu không phải vì ngươi giở trò cướp đoạt, chiếm 6 tòa thành của đột quyết, thiết kỵ đột quyết, sao dám tùy tiện tấn công. Hắn giết bừa người vô tội, tiêu diệt nước Phù Tang, kiếm thánh đức cao vọng trọng, dẫn đến nước Phù Tang trút giận lên dân Biển Đông của ta. Tất cả tội nghiệp này đều do ngươi mà ra. Tốt, chơi như vậy phải không? Ta, Lâm Phong, vì đại chu đoạt được 6 tòa thành. Đây là đại công khai cường thác khổ, trong miệng ngươi lại biến thành tội nghiệp. Còn chuyện nước Phù Tang hoành hành ở Biển Đông, đây là chuyện từ nhiều năm trước rồi.
Sao ngươi không nói là do ngươi trị quốc vô phương, ngược lại đổ lên đầu ta? Ngươi còn dám mạnh miệng. Biên giới phía Bắc xưa này yên ổn. Nếu không phải vì ngươi, Thiết Kỵ đột quyết sao dám tùy tiện xâm phạm? Vậy theo lời ngươi nói, chúng ta nên đem 6 tòa thành này trả lại cho bọn họ à? Không sai. Hơn nữa ngươi phải xin lỗi vương tử đột quyết, bồi lễ tạ tội. Ta bồi ngươi. Ngươi thân là tể tướng Đại Chu, ngươi có thể nói ra những lời như vậy? Ngươi còn chút liêm sỉ nào không? Lão già, ta hỏi ngươi, tổ tiên Đại Chu khai cương thác thổ, đánh hạ vạn dặm Giang Sơn, có phải cũng phải trả lại cho những man di dị tộc? Nói nhảm, chuyện này hoàn toàn khác. Được, ta hỏi lại ngươi, sự yên bình của Bắc Cảnh là ai đổi lấy? Là cha ta. Hiện tại cha ta vẫn còn trấn thủ Bắc Cảnh, ngươi lại muốn trị tội con trai ruột của ông ấy. Ngươi muốn khiến tất cả tướng sĩ Bắc Cảnh lạnh lòng sao? Dựa vào công lao của phụ thân ngươi cũng không che đậy được tội ác của ngươi. Tin rằng bệ hạ nhất định sẽ thưởng phạt phân minh. Việc cấp bách hiện tại là bàn bạc đối phó kỵ binh đột quyết và hải quân phù tang như thế nào, chứ không phải tranh cãi những vấn đề khác. Nếu các người có đề nghị hay có thể đưa ra, nếu không thì im. Bệ hạ, Bắc Cảnh có Trấn Bắc Vương trấn giữ, không cần tăng viện, nên tập trung lực lượng đến khu vực Đông Hải. Vương thống lĩnh nói có lý. Thân phụ nghị. Báo. Bệ hạ, đại sự không ổn. Trấn Bắc Vương đột nhiên bị thương, quân tâm Bắc Cảnh bất ổn. Sao lại như vậy? Trấn Bắc Vương vì sao bị thương? Nghe nói trong quân có nội gián đâm Trấn Bắc Vương. Trấn Bắc Vương bệnh cũ tái phát, xem triệu chứng giống như bị kim sang. Kim sang câu giật. Đây là bệnh nan y mà. Mau phái đại phù đến. Bất luận thế nào, phải cứu Trấn Bắc Vương. Tuân lệnh. Bệ hạ, đại quân Bắc Cảnh không thể không có người chỉ huy. Lão thần đề nghị để Vương thống lĩnh giàu kinh nghiệm tiếp quản Trấn Bắc quân. Mạt tướng nhận lĩnh mệnh. Hay cho các ngươi một câu, đã muốn tước binh quyền của cha ta. Bội phục. Lo toàn cục. Ngươi là đồ vô dụng thì biết gì. Nước không thể một ngày không có quân. Trấn Bắc quân đương nhiên không thể thiếu chủ soái. Lâm Phong, ngươi muốn Bắc Cảnh rơi vào tay giặc sao? Vậy nếu như vậy, ta sẽ thay cha tổng quân. Chuyện cười. Một kẻ chưa từng ra chiến trường thật sự cho rằng đánh bại vài tên tiểu tặc là có thể chống lại thiên quân vạn mã này sao? Hoang đường. Bệ hạ, đừng nghe thằng nhãi này khoác lác. Nếu cho hắn 10 vạn đại quân, nhất định sẽ binh bại như núi đổ. Lâm Phong, đây không phải là chuyện đùa. Người thật sự biết dẫn quân đánh trận. Bệ hạ yên tâm. Nhưng ta chưa từng nói ta cần 10 vạn đại quân. Ta chỉ cần 10 tướng sĩ trung thành là đủ. Chỉ cần huấn luyện 3 ngày là có thể đánh bại đột quyết. Lâm Phong, Lâm Phong à, ngươi lại nói lung tung gì vậy? 10 tướng sĩ mà muốn đánh bại 10 vạn kỵ binh đột quyết. Hắn chắc chắn là vì phụ thân bệnh nặng nên não bị ưu huyết phát điên rồi. Lâm Phong, chuyện này quá khó tin rồi. Lúc đó cũng không ai tin ta, chẳng phải vẫn làm được sao? Được, bản tướng cũng nguyện tin ngươi. Nếu ngươi tự tin như vậy, chi bằng lập quân lệnh trạng thì sao? Lâm Phong, ngươi đừng làm loạn. Vậy được, vậy ta, Lâm Phong, ở đây lập quân lệnh trạng. Nếu trong vòng 3 ngày ta không đánh lui kỵ binh đột quyết, ta ở đây tự sát. Thế tử thật sự hồ đồ rồi sao? 10 người mà muốn đối phó 10 vạn kỵ binh, vái tứ phương, như vậy cũng không phải là cách hay. Đây rõ ràng là muốn tìm đến cái chết. Vừa hay giải quyết Kim Sang và đánh lui kỵ binh đột quyết đều là nhiệm vụ của Hoàng Bàng. Bản tướng rất mong chờ Lâm tướng quân sẽ hoàn thành như thế nào. Tốt thôi, người sẽ thấy thôi. Bãi triều. Lâm Phong, người quá xúc động rồi. Chấm giúp người thế nào đây? Người lo xa rồi, bệ hạ. Kỵ binh đột quyết còn con, với ta thì chẳng là gì cả. Người định sau khi đến Bắc Cảnh sẽ mượn binh lực của phụ vương người phản kích sao? Ta không định mượn binh của cha ta. Ta thật sự chỉ cần 10 người. Cho ta 3 ngày, ta huấn luyện một chút. Được thôi, chấm tìm người lần nữa. Điều 10 cao thủ của hộ Long vệ cho người sai khiến. Độ trung thành tuyệt đối không có vấn đề. Vậy ta cảm ơn bệ hạ. Đúng rồi, Bạch Phượng sẽ cùng ta về phủ một chuyến. Trong phòng ta có một vật quan trọng. Lâm Phong, giữa ban ngày ban mặt, ngươi không thể tiết chế chút sao? Vào lúc quan trọng thế này, sao ngươi toàn nghĩ đến chuyện đó vậy?
Ta nghĩ đến chuyện gì chứ? Không phải các người nghĩ đi đâu đấy chứ? Ta là muốn lấy thuốc chữa bệnh cho phụ vương ta. Ta bên này còn chút việc, ta không đến kịp Bắc Cảnh. Cô giúp ta đưa đến đó. Thì ra là vậy. Vừa nãy hai người nghĩ đi đâu vậy? Đây là thuốc trị vết thương do đào kiếm. Còn có cách sử dụng. Cứ làm theo những gì trên này mà bôi thuốc cho cha ta, đảm bảo ông ấy khỏi bệnh. Lượng thuốc rất nhiều, số còn lại cho các tướng sĩ dùng. Gì? Đây là bệnh nan y đó. Cô thấy ta đang giống như lấy bệnh của cha ta ra đùa à? Lâm tướng quân, ngài thật là thần kỳ. Lần này nếu chữa khỏi chứng co giật do vết thương, người sẽ tạo ra một phép màu khác. Được rồi, đừng tổng đến chậm trễ, mau chóng đến Bắc Cảnh, tránh làm lỡ việc chữa trị. Được. Thiếu gia, vậy ta thì sao? Cứ ở đây đợi ta. Ta đi chuẩn bị chút đồ chơi nhỏ, huấn luyện một chút 10 người của hộ Long vệ. Tất cả mọi người nghe đây. Thay trang bị tăng trọng. Chuẩn bị bắt đầu huấn luyện. Dạ. Bắt đầu huấn luyện. Huấn luyện như vậy thật sự có ích sao? Thiếu gia, đã 2 ngày rồi. Chúng ta huấn luyện như vậy thật sự có thể đánh bại kỵ binh đột quyết sao? Đừng lo lắng. Huấn luyện mới chỉ bắt đầu thôi. Thiếu gia, chỉ còn 1 ngày thôi, mới chỉ bắt đầu thôi sao? 1 ngày là đủ rồi. Khả tin thiếu gia. Không làm nổi nữa rồi sao? Lại đây. Đây mới là thứ ta chuẩn bị cho các người, vũ khí tối thượng. Vương gia, sao ngài lại dậy rồi? Bản vương cảm thấy khỏe hơn nhiều rồi. Thuốc phổ phong nhi thật thần kỳ. Lợi hại như vậy sao? Lâm tướng quân thật là kỳ nhân đương thời. Vương gia, Vương gia, đại sự không hay rồi. Kỵ binh đột quyết đang phát động tấn công mãnh liệt. Người của chúng ta sắp không chống đỡ nổi nữa rồi. Muốn chết. Ta sẽ khiến chúng phải trả giá. Vương gia, bệnh của ngài. Ta phải xử lý đám cháu ngoan đó. Đi. Lâm Kiêu giả kia, mau chóng đầu hàng. Kỵ binh đột quyết chúng ta đã liên tiếp phá 3 thành, tiêu diệt 10 vạn, sắp san bằng Bắc Cảnh đại chu của các ngươi rồi. Khôn ngoan thì ngoan ngoãn quỳ xuống xin tha mạng. Bản vương có thể tha cho ngươi một mạng nhỏ. Chỉ cần bản vương còn một hơi thở, ngươi đừng hòng bước vào biên giới đại chu ta dù chỉ một bước. Ngươi đừng giả bộ nữa. Bản vương sớm đã biết ngươi mắc bệnh kim sang. Bệnh này là bệnh nan y. Ngươi sống không lâu nữa đâu. May mắn con trai bản vương có thần dược. Ta đã gần khỏi rồi. Lại là Lâm Phong, cái tên công tử bột đó. Hắn chỉ biết giả thần giả quỷ. Ngươi đừng nói dối nữa. Nếu ngươi không tin, cứ việc đến thử xem. Đừng làm ra vẻ. Ta khuyên ngươi nên ngoan ngoãn giao ra tất cả thành trì, cắt nhường 800 dặm đất. Nếu không, bản vương sẽ khiến đại chu các ngươi máu chảy thành sông, nằm mơ giữa ban ngày. Vương gia, binh lực hiện tại của chúng ta thực sự không thể chống lại. Chúng ta nên giúp quân cố thủ thôi. Nếu thua trận, chắc chắn sẽ vạn kiếp bất phục. Vương gia, thế tử đã bí mật huấn luyện hộ Long vệ, tin rằng sẽ sớm đến chi viện. Phong Nhi dẫn bao nhiêu hộ Long vệ đến chi viện? Cái đó 10 người. Bạch Phượng đại nhân này đang đùa gì vậy? 10 hộ Long vệ căn bản không thể chi viện được gì. Hắn thật sự nghĩ đây là trò trẻ con sao? Dẫn 10 hộ Long vệ mà dám đến chi viện. Chư tướng nghe lệnh, toàn quân xuất kích, tiêu diệt toàn bộ trấn Bắc quân. Sau đó Nam hạ công thành đoạt đất, tiêu diệt đại chu. Đại chu Nhi Lang, theo bản vương xuất chiến.
Chẳng lẽ hôm nay Trấn Bắc quân ta phải chết ở đây sao? Cái quỷ gì vậy? Đánh bại bọn đột quyết các ngươi. Lâm Phong, chỉ có 2 người các ngươi đến chịu chết sao? Lâm Phong mà Lâm Phong, ngươi muốn chọc cười bản vương sao? Chỉ phái 10 người này đến. Nếu mắt người không có vấn đề thì đúng là chỉ có 10 người. Nếu người dẫn theo hàng ngàn cao thủ hộ Long vệ, bản vương còn phải kiêng dè. Chỉ có 10 người này đến chịu chết sao? Đối phó với lũ gà đất chó sành các ngươi, 10 người là đủ rồi. Các tướng sĩ, nghe rõ chưa? Hắn lại dám nói 10 người có thể đối phó với 10 vạn thiết kỵ của chúng ta. Ngươi muốn chọc cười ta sao? Tiểu tử, hôm nay là ngày tận thế của tất cả các ngươi. Thác Bạt Vân, nếu ta là người, ta đã sớm bỏ chạy rồi. Hoang đường, ta thấy ngươi bị mất trí rồi. Đừng ở đó giở trò huyền bí. Ngươi nghĩ loại lời nói dối rẻ tiền này có thể hù dọa được ta sao? Thật nực cười. Hôm nay bản vương sẽ san bằng các ngươi 3.000 dặm Bắc Cảnh. Phong Nhi, đừng hồ nháo, mau rút lui. Vi phụ có thể dẫn binh chống đỡ một trận, còn mau đi cầu cứu viện. Hôm nay ai dám làm cha bị thương một sợi tóc, ta sẽ bắt chúng trả giá bằng mạng. Trấn Bắc quân không cần động. 10 hộ Long vệ chúng ta là đủ rồi. Thế tử sao lại hoang đường như vậy? Chẳng lẽ hôm nay Trấn Bắc quân ta sẽ thất bại thảm hại sao? Lâm Phong, ngươi đi trước đi, ta yểm trợ. Ta thấy ngươi chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Chuẩn bị, rõ, thiếu gia. Các tướng sĩ, ai bắt sống được Lâm Tiêu và Lâm Phong, thưởng vạn lượng hoàng kim. Toàn quân giới bị, sẵn sàng nghênh địch. Bệ hạ không nên như vậy. Tin tưởng vào tướng quân Lâm. Thế này thì tốt rồi. Ta chỉ có thể cố gắng bảo toàn tính mạng cho hắn thôi. Xông lên, bắn. Không thể nào. Sao có thể như vậy? Điện hạ, chúng ta rút thôi. Nếu không toàn quân sẽ bị tiêu diệt đó. Rút lui. Cái này, sao có thể như vậy? 10 vạn kỵ binh đột quyết trong nháy mắt đã bị tiêu diệt. Thế tử mang theo nhiều thần khí như vậy, thật không thể tin được. Thật là kỳ tài. Không, chuyện này sợ rằng đã vượt quá khả năng của người phàm. Lâm tướng quân của là tiên nhân chuyển thế, thế tử vô địch. Thiếu gia, ta làm thế nào? Rất đẹp. Ghét quá, nhiều người nhìn thế này. Mấy người có ai thấy không? Chúc mừng vương gia, chúc mừng thế tử. Lần này đại phá kỵ binh đột quyết, nâng cao uy quốc. Bệ hạ nhất định sẽ trọng thưởng. Phong Nhi, không ngờ con lại có được thủ đoạn thần kỳ như vậy. Nếu không có con dùng linh dược cứu chữa, mạng sống của cha sợ rằng không trụ được lâu như vậy đâu. Cha nói gì vậy? Cha vì nước vì dân, công huân trác tuyệt, chắc chắn sẽ sống lâu trăm tuổi. Lần này đại thắng không liên quan gì đến phụ vương cả, toàn bộ đều là công lao của con. Nếu không, hậu của khó lường đó, con mới là công thần lớn nhất của Đại Chu. Công lao nhỏ bé của con tính là gì? Bắc Cảnh nhiều năm bình yên như vậy đều là do cha chinh chiến xa trường, từng trận đánh mà có được. Thế tử của là Kinh Vi thiên nhân, nhiều lần hoàn thành nhiệm vụ trên hoàng bảng, có thể gọi là kỳ tích. Đã nhắc đến nhiệm vụ trên hoàng bảng, Phong Nhi tuy con có thủ đoạn thông thiên, nhưng đối đãi với hải quân Phủ Tang tuyệt đối không được lơ là. Thuyền chiến của họ là số 1 thiên hạ, tung hoành Đông Hải, vô địch thiên hạ. Bắn là có thể đánh chìm một chiếc thuyền lớn. Cái đống đồng nát sắt vụn đó mà cũng gọi là hỏa pháo sao? Yên tâm đi, ta đã nghĩ ra cách giải quyết rồi. Thật sao? Thế tử, tác chiến trên biển không giống trên đất liền đâu. Người có bao nhiêu phần chắc chắn thiếu gia lên trời xuống đất việc gì cũng làm được? Không có việc gì mà thiếu gia không làm được cả. Bạch Phương, cô học theo Khả Khả đi. Một lũ nhóc Phủ Tang thôi mà, lão tử vung tay là hóa cho.
Bệ hạ, Trấn Bắc Vương mắc bệnh kim sang. Đây là bệnh nan y. Lâm Phong muốn cứu chữa, căn bản là không thể. Hơn nữa, hắn chỉ dẫn theo 10 người mà dám bàn chuyện chi viện, càng là chuyện hoang đường. Lão thần đề nghị mau phái Vương thống lĩnh dẫn quân đi, toàn quyền thống nhất Trấn Bắc quân mới có thể chống lại 10 vạn kỵ binh đột quyết. Mạt tướng nguyện lĩnh mệnh, sự việc không nên chậm trễ, nếu không Bắc cảnh nguy rồi. Xin bệ hạ mau chóng quyết định. Thần đẳng phục nghị. Báo. Có chuyện đại hỷ. Mau nói. Trấn Bắc Vương Thế Tử đại phá kỵ binh đột quyết, giành toàn thắng. Đại quân đột quyết tổn thất nặng nề, nguyên khí đại thương, trong một thời gian dài không thể nào tái phạm. Bắc cảnh đại chu nhất định sẽ phồn vinh an định. Nói cụ thể tình hình thế nào? Lâm tướng quân đã thắng bằng cách nào? Nói rõ xem nào. Lâm tướng quân tuyệt đối là thiên nhân chuyển thế, chỉ bằng 10 người đánh tan hàng ngàn quân, không thể nào. Chỉ bằng 10 người mà có thể đối phó với 10 vạn kỵ binh, chẳng phải là chuyện hoang đường sao? Cầu nô tài, ngươi nói dối, ngươi muốn đầu liệt khỏi cổ sao? Bệ hạ, thần thề với trời, tuyệt đối không có nửa lời hư ngôn. Bất kỳ lời nói dối nào cũng sẽ tự sụp đổ. Ta thấy ngươi bị mua chuộc rồi thì có. Gan lớn thật, dám khi quân phạm thượng. Người đâu? Lôi nó xuống chém đi. Ta cảm thấy Lý Tể tướng dường như không muốn nghe tin thắng trận này. Sao vậy? Lẽ nào lại muốn Bắc cảnh thất thủ sao? Lâm Phong, ngươi đừng ngậm máu phun người. Bản tướng đương nhiên muốn Bắc cảnh an định, nhưng đánh bại thiết kỵ đột quyết căn bản không thể nào là công lao của ngươi. Dựa vào đâu mà nói không phải công lao của ta? Cái miệng của ngươi thôi. Ngươi xỉ nhục mệnh quan triều đình, tội không thể tha. Bệ hạ, tuyệt đối không thể dùng túng túc bình. Ta cũng là mệnh quan triều đình mà. Muốn phạt thì cũng phải phạt người trước. Cả triều văn võ đều đến phân xử đi. Các ngươi có tin hắn không? Chỉ bằng 10 người mà có thể đánh bại 10 vạn đại quân. Đừng nói là 10 người, cho dù là 1 vạn người đánh bại ngàn vạn thiết kỵ thì đó cũng là kỳ trong lịch sử, cũng hiếm có. Chuyện này tuyệt đối là chuyện hoang đường. Lâm Phong, bản tướng có lý do nghi ngờ người cấu kết với đột quyết. Nếu không sao chúng lại dễ dàng giúp quân như vậy. Thảo đảo lại, các ngươi đừng vu oan cho Lâm tướng quân này. Từ đầu đến cuối ta đều tận mắt chứng kiến, bao gồm cả thuốc chữa trị cho Trấn Bắc Vương là ta lấy từ tay Lâm tướng quân và đích thân đưa đến. Cô không sợ người ta nói cô bị ta mua chuộc sao? Bạch Phượng đại nhân là tâm phúc của bệ hạ, chắc là không nói dối đâu nhỉ? Còn ai nhìn thấy nữa không? Ta biết ngay là người sẽ nói như vậy mà. Trấn Bắc quân 10 vạn tướng sĩ đều nhìn thấy, bọn họ cũng nói dối sao? Chuyện này khó nói lắm. Ai cũng biết Trấn Bắc quân đối với Trấn Bắc Vương trung thành tuyệt đối. Tể tướng, nếu người không có bằng chứng, xin đừng tùy tiện suy đoán. Lâm tướng quân đã chữa khỏi cho rất nhiều tướng sĩ bị kim sang, còn đánh nuôi thiết kỵ đột quyết, đó là công lao hiển hách, không cho phép bất kỳ ai phỉ báng. Bệ hạ, lão thần cho rằng chuyện này nhất định phải điều tra rõ ràng, nếu không đại tướng trong triều thông đồng với địch phản quốc, hậu quả khó lường. Lý Tể tướng, trước khi người có bằng chứng, chuyện này không cần phải nói nữa, chấm tự có quyết định. Tạ bệ hạ tin tưởng. Lâm Phong, tiến lên nghe phòng. Ngươi liên tiếp lập đại công, trước thì một mình tiêu diệt giặc cỏ, sau lại bằng sức một người đánh bại thiết kỵ đột quyết, dũng quán tam quân. Chấm hôm nay đặc biệt phong ngươi làm quán quân hầu, phong địa 9 thành, thưởng vạn kim. Tạ chủ long ân. Bệ hạ, còn có phần thưởng quan trọng nhất đã hứa, đợi lát nữa nói. Chúc mừng Lâm tướng quân. Ồ, bây giờ phải nói là chúc mừng hầu gia. Lần này công lao của cô cũng không nhỏ đâu, tối nay thưởng cho cô nhé. Được. Sứ giả Phù Tang đến. Hoan nghênh Thái Chính đại nhân. Tên này sao lại đến đây? Phế vật này là ai vậy? Hắn tên là Quy Điển Nhị, là Thái Chính đại thần của nước Phù Tang, tương đương với chức tể tướng. Ta đến tìm nữ đế của các người. Người khác không có tư cách nói chuyện với ta. Cút. Người bên ngoài làm ăn kiểu gì vậy? Sao lại để chó chạy vào đây? Thằng nhãi rành, ngươi là ai? Chỗ này có phần cho ngươi lên tiếng sao? Tỉnh thượng, vừa nãy thằng nhãi này nói gì vậy? Có ý gì? Sao ta không thấy? Con chó nào?
Thái chính đại nhân này chính là chó đó. Mẹ nó, người dám mắng ta, người muốn chết à? Ta chỉ là phiên dịch thôi mà. Người mắng này là thằng nhãi đó, thằng nhãi danh, người dám mắng ta. Người có biết ta là ai không? Biết chứ, ngươi không phải là cầu sao. Nãy thủ hạ của ngươi không phải đã nói chết ta rồi. Ngươi xong đời rồi, đại chu nữ đế. Ta lệnh cho ngươi, lập tức xử tử thằng nhãi danh này. Nhất định phải băm hắn thành tương thịt. Gan thật lớn, còn dám ra lệnh cho nữ đế của chúng ta. Nữ đế, cuối cùng người có hạ lệnh không? Trẫm không hạ lệnh. Ngươi thì sao? Ngươi quên rồi sao? Tình hữu nghị giữa hai nước chúng ta, còn kiến hèn hạ này, dám sỉ nhục ta, chính là sỉ nhục hoàng thất của các ngươi. Ngươi nghĩ kỹ chưa? Phá hoại tình hữu nghị giữa hai nước chúng ta, hải quân Phù Tang chúng ta sẽ không bảo vệ mấy tiểu phế vật Đông Hải của các ngươi đâu. Lâm Phong lập tức quỳ xuống, tạ tội với Thái chính đại nhân. Ngươi muốn hại đại chu ta và dân lành Đông Hải sao? Lão thất phu, khả năng đảo trắng thay đen của ngươi thật khiến ta mở mang tầm mắt. Là ngươi không phần tôn ti. Thái chính đại nhân là địa vị gì? Ở nước Phù Tang đó là sự tồn tại trên vạn người, cũng là khách quý nhất của đại chu ta. Mà ngươi vừa đến đã mắng như kẻ vô lại ngoài chợ, mất mặt xấu hổ. Ta không phân tôn ti. Vừa nãy ngươi không nghe thấy mấy vật này nói gì sao? Trong mắt tể tướng Đường Đường của ngươi, dân lành đại chu ta là hèn. Hắn tôn, bản tướng chưa từng nghĩ như vậy, là ngươi ngậm máu phun người. Lý tể tướng, tiểu phế vật này là ai? Vì sao không thể lập tức xử tử hắn? Hậu quả xảy ra ta gánh cho ngươi. Đứa con này chính là Lâm Phong, hung thủ hại chết kiếm thánh Phù Tang của các ngươi. Mẹ nó, ngươi, hung thủ này thật là gan lớn tay trời. Nữ đế còn không hạ lệnh bắt hắn lại. Ngươi nhầm rồi, Lâm Phong không phải hung thủ gì cả, mà là đại công thần của đại chu ta. Giết kiếm thánh Phù Tang chúng ta phải đền mạng. Tuyệt đối không thể. Nữ đế, ngươi chắc chắn không làm theo lời ta nói chứ? Nếu quân vương chúng ta nổi giận, bất cứ lúc nào cũng có thể san bằng khu vực Đông Hải của các ngươi. Ngươi dám uy hiếp chấm? Ta có uy hiếp hay không, trong lòng ngươi hẳn là rất rõ. Nữ đế, ngươi cảm thấy nước Phù Tang chúng ta không có thực lực này sao? Hải quân Phù Tang chúng ta thiên hạ đệ nhất, gần đây đã sớm quét ngang khu vực Đông Hải. Đại chu các ngươi muốn được Phù Tang chúng ta che chở thì phải ngoan ngoãn phối hợp. Chỉ bằng các ngươi cũng dám trước mặt chấm mà ăn nói ngông cuồng. Bệ hạ xin suy nghĩ kỹ, hiện giờ hải quân Phù Tang quả thật là cường thịnh vô cùng, không phải đại chu ta có thể chống lại. Nghe thấy chưa? Đánh đến dưới hoàng thành của các ngươi, đó cũng không phải là chuyện khó. Càn rỡ, vẫn nên lấy quốc sự làm trọng. Và sự an định của đại chu, đôn chinh thục trọng. Ngươi phải nghĩ cho kỹ đấy. Lý tể tướng, sao ngươi có thể đảo ngược thị phi? Hơn nữa hầu ra là đại công thần, ta thấy chỉ là sao tai ương thôi. Chỉ vì hắn xuất ngôn bất tốn, chọc giận Phù Tang, tất cả hậu quả này đều do tự ngươi gánh chịu. Chấm có thể vì sự mạo muội vừa rồi của Lâm Phong bồi thường cho ngươi chút ít vàng bạc châu báu. Không đủ. Ta không chỉ muốn ngươi giết hắn, ngươi và người phụ nữ này đều phải gả cho quân vương của chúng ta. Như vậy mới có thể dập tắt cơn giận của Phù Tang chúng ta. Ngươi đang nói gì vậy? Thật là vô lý, dám bất kính với bệ hạ của chúng ta. Ngươi là cái thá gì? Lý tể tướng của các ngươi thân là người đứng đầu trăm quan còn không phản đối. Ngươi có tư cách gì nói chuyện với ta? Ngươi, nữ đế, ngươi tốt nhất nên suy nghĩ cho kỹ. Nếu đại quân Phù Tang chúng ta xuất động, cả đại chu của ngươi sẽ bị lật đổ. Huống chi, ngươi gả cho quân vương của chúng ta cũng là một vinh hạnh. Nhóc con, đừng xúc động. Nếu làm bị thương Thái chính đại nhân thì mọi chuyện sẽ không thể cứu vãn. Các người tốt nhất nên nghe lời khuyên của Lý đại nhân. Bạch Phượng, có đau không? Ta chỉ có kiếm. Không được, kiếm quá nhanh, không thể để hắn chết quá dễ dàng. Cái này được đấy. Thằng nhóc, ngươi muốn làm gì? Ngươi muốn đại chu quốc rơi vào vạn kiếp bất phục sao? Ta giết ngươi, nhóc con. Tay của ta, chân của ta đều bị đánh gãy rồi. Không phải muốn nữ đế của chúng ta gả qua đó sao? Nào, nói lại lần nữa. Không dám nữa. Không nói nữa. Đều bị đánh gãy rồi. Không dám nữa. Đừng giết ta.
Ta là Thái Chính Đại Thần của Phù Tang Quốc. Ngươi không thể đối xử với ta như vậy. Hỗn trướng! Ngươi gây ra đại họa rồi. Đến lúc đó đại quân Phù Tang tấn công, Đại Chu nguy cấp, ngươi sẽ trở thành tội nhân thiên cổ. Bệ hạ, mà tướng đề nghị bắt ngay Lâm Phong, dùng đầu của Lâm Phong chuộc tội cho Phù Tang Quốc, như vậy mới có thể xoa dịu được phần nào. Hai lão già sợ chết. À không đúng, hai lão già phế vật, các ngươi nhìn bệ hạ bị bắt nạt mà không dám nói lời nào sao? Ta tự nhiên sẽ bảo vệ bệ hạ, nhưng ta sẽ không vô pháp vô thiên như ngươi. Không kể hậu quả, sợ rằng hải quân Phù Tang sẽ sớm tấn công. Ngươi gánh vác nổi sao? Ta không gánh vác, chẳng lẽ đợi đám phế vật các ngươi gánh vác à? Ngươi lấy gì để chống lại hải quân Phù Tang? Quốc gia gặp nạn, chẳng lẽ giống như các ngươi chỉ biết ở trong cung nói chuyện viển vông, ích kỷ, sợ chết sao? Ngươi muốn chết, không ai cản ngươi, nhưng đừng liên lụy đến vô số người của Đại Chu ta. Bắt đầu dùng đạo đức để uy hiếp rồi. Ai nói ta muốn chết? Chỉ là một đám nhóc con Phù Tang, ta giơ tay có thể diệt. Bệ hạ, chẳng lẽ người vẫn không nhìn ra tên này chỉ là một nhóc con thôi sao? Chấm tin tưởng Lâm Phong. Bệ hạ, người bị bỏ bùa mê thuốc lú sao? Lâm Phong này rõ ràng đang nói khoác. Hải quân Phù Tang mạnh như thế nào, thiên hạ không ai có thể chống lại, còn giơ tay có thể diệt. Thật là một chuyện vô lý. Lúc trước ta tiếp nhận hoàng bảng cả nhiệm vụ, người cũng nói là vô lý. Kết quả thì sao? Ta cũng tin tưởng Hầu gia. Ta tận mắt thấy Hầu gia vượt qua mọi khó khăn, công phá mọi chướng ngại. Mỗi lần vô số người không tin tưởng, Hầu gia đều có thể xoay chuyển tình thế, tạo ra kỳ tích. Những trận chiến trước đây đều ở trên đất liền, lần này ở trên biển, có thể giống nhau sao? Người không làm được thì đừng nghĩ người khác cũng giống như người. Lâm Phong, chấm phái người đến Đông Hải, toàn quyền trưởng quản hải quân Đại Chu, sẵn sàng nghênh chiến Phù Tang. Bệ hạ, việc này không thể đùa được. Nếu chiến bại, hậu quả khó lường. Bệ hạ, thần không cần hải quân, chỉ cần 10 hộ long vệ là đủ. Thật sao? Lại nói bậy. Mà tướng khi nào lừa người? Quân Phù Tang tốt nhất đừng đến. Nếu đến, ta sẽ cho chúng vĩnh viễn chìm dưới Đông Hải. Tốt, chấm sẽ toàn lực ủng hộ ngươi. Đã muốn đánh, vậy thì đánh. Bạch Phượng, áp giải 2 tên man di khi quân phạm thượng này xuống. Chấm muốn xem Phù Tang dám làm gì. Nữ đế, người sẽ hối hận. Đại Chu các người xong đời rồi. Đi đi đi, còn kêu nữa, cắt lời hắn. Dạ, Hầu gia. Bệ hạ, bắt Lâm Phong đưa sang Phù Tang tạ tội mới là sáng suốt. Kính xin bệ hạ suy xét lại. Chấm quyết rồi. Thoái triều, bệ hạ đừng hối hận. Bệ hạ, thật ra người không cần phải tự tạo áp lực lớn như vậy. Lâm Phong, người thực sự là bốc đồng. Việc Phù Tang hoàn toàn có thể bàn bạc kỹ hơn. Tên nhóc Phù Tang phế vật đó đã dám bắt nạt đến tận đầu người. Ta mà không ra tay, ta còn là đàn ông sao? Ta nói cho người biết, ta đã để mặt hắn lắm rồi. Không thì ta đã xử hắn rồi. Này, thế nào? Vừa rồi có thấy sảng khoái không? Sảng thì có sảng, nhưng cũng đã hoàn toàn đoạn tuyệt với Phù Tang rồi. Trận chiến này sợ rằng khó tránh khỏi. Trận chiến này vốn đã không thể tránh. Hải quân Phù Tang quanh năm hoành hành Đông Hải Đại Chu ta. Chúng không đến tìm ta, ta cũng phải đi tìm chúng. Lâm Phong, ngươi vừa rồi không phải bốc đồng, thật sự có nắm chắc? Nếu ta nói ta vừa rồi là anh hùng nổi giận vì hồng nhan, người tin không? Nếu ngươi thật sự có thể giải quyết mối họa lớn Phù Tang này, chấm sẽ lập tức thành hôn với ngươi. Này, ta nói cho người biết, ta không ép người đâu.
Nhưng mà nếu người thật lòng thích ta, vậy thì lại là chuyện khác. Vẫn nên nói chuyện chính sự đi. Người muốn đối phó hải quân Phủ Tang, cần trẫm cung cấp hỗ trợ gì? Tiền, càng nhiều càng tốt. Người muốn mở rộng binh mã hay chế tạo chiến thuyền? Bây giờ chế tạo chiến thuyền sợ rằng không kịp. Không, ta muốn một trực tiếp, mua luôn một chiếc chiến hạm tuyệt thế vô địch. Hiện nay chiến hạm mạnh nhất trên biển là quân vương đại hành của Phủ Tang. Các quốc gia khác có thể cũng có, nhưng chắc chắn sẽ không bán. Ai mà mua cái thứ đổ bỏ đi đó chứ? Cái đó mà gọi là chiến hạm à? Chiến hạm ta muốn mua. Nếu nói theo thời nay, thuộc loại tiên khí. Thật sự có thể dùng tiền mua được tiên khí sao? Cứ chờ xem. Được, quốc khố không còn nhiều, nhưng trẫm sẽ cố gắng đáp ứng ngươi. Này, nói trước, ta không cần ngân phiếu. Ngoài ngân phiếu, ví dụ như châu báu, đồ cổ, thư họa, có bao nhiêu ta lấy bấy nhiêu. Mấy thứ này cũng chẳng đáng giá bao nhiêu. Nói cho người một bí mật nhỏ. Thực ra, các vị tiên nhân rất thích những thứ bình dị này. Họ thấy những thứ này rất có giá trị. Sự việc không nên chậm trễ. Người hãy cầm lệnh bài của trẫm, đi thu thập đồ cổ, thư họa, ngoài mấy món quốc bảo truyền đời. Còn lại, người cứ tùy ý lựa chọn. Quả không hổ danh là nữ đế, thật có khí phách. Quốc nạn trước mắt, giữ lại những bảo vật này cũng có tác dụng gì. Yên tâm đi. Đến lúc đó người sẽ thấy số tiền người bỏ ra rất đáng giá. Biểu tỷ, Lâm Phong đã đánh lui kỵ binh đột quyết, đại thắng trở về. Vừa rồi bệ hạ đã phong hắn làm quán quân hầu. Chẳng qua là dựa vào sức mạnh của Trấn Bắc Vương mà thôi. Thật là mặt dày vô sỉ, còn dám nhận công lao. Nhưng ta nghe nói trận chiến biên giới phía Bắc hoàn toàn là nhờ một mình sức mạnh của Lâm Phong. Người cũng tin sao? Chỉ cần có chút đầu óc đều biết chuyện này căn bản là không thể. Ta biết chuyện nội bộ. Hoàng tỷ đã bí mật phái cao thủ hộ Long vệ cùng với đại quân của Trấn Bắc Vương mới đánh lui được kỵ binh đột quyết. Lâm Phong chỉ là được thơm lây thôi. Ồ, nhưng dù vậy cũng chứng minh Lâm Phong thật sự được bệ hạ coi trọng. Thật không biết hoàng tỷ bị hắn cho uống bùa mê thuốc lú gì. Sợ là ngươi còn chưa biết. Vừa rồi sứ thần Phủ Tang đến, kết quả là Lâm Phong lại ở ngay trên Kim Loan đánh người ta một trận. Hiện giờ hoàng thất Phủ Tang đang phẫn nộ. Đại Chu đang đối mặt với nguy cơ rất lớn, đều là do tên công tử bột đó gây ra. Cũng vừa mới nhận được tin là tên sứ thần đó quá đáng ghét, bị Lâm Phong đánh là đáng đời. Biểu tỷ không thấy hả dạ sao? Lâm Phong hành động của một đại trượng phu hỗn xược, có dũng vô mưu. Đó là hành động của kẻ lỗ mãng. Với thực lực hiện tại của Đại Chu chúng ta, hoàn toàn không thể nào chống lại hải quân Phủ Tang. Nếu lúc này khai chiến, nhất định sẽ là một tai họa. Lâm Phong lại có thể liên tiếp tạo ra kỳ tích và tự tin có thể đối phó với hải quân Phủ Tang. Ta nghĩ lần này chưa chắc đã không thành công. Tự tin, đó chỉ là trò hề của hắn ta thôi. Theo báo cáo của thám tử của ta, hắn ta đã bắt đầu vơ vét rất nhiều châu báu, đồ cổ trong cung, không chừng là muốn bỏ trốn. Không được, ta nhất định không thể để hắn được như ý. Lý công tử, lần này ngươi nhất định phải giúp ta. Chỉ có dựa vào thế lực của phụ thân ngươi mới có thể ngăn cản Lâm Phong. Yên tâm, ta sẽ không để hắn được như ý. Lâm Phong, đứng lại đó, đợi đã. Có chuyện gì? Không biết ngươi đã dùng cách nào để lừa gạt bệ hạ, nhưng ta tuyệt đối sẽ không cho phép ngươi đánh cắp tài sản của hoàng thất. Lâm Phong, ngươi chọc giận Phủ Tang, không chịu nhận tội chuộc lỗi, lại còn ở đây lừa gạt kinh phí. Ngươi thật sự rất vô sỉ. Ta nói cho ngươi biết, tránh đường. Ta không có thời gian nói nhảm với các người ở đây. Ngươi chẳng qua là dựa vào quyền lực của phụ thân ngươi. Ngươi dựa vào cái gì mà được phong thưởng? Đúng vậy, ta đã bẩm báo với phụ thân ta rồi. Hôm nay ngươi đừng hòng được như ý. Chuyện gì cũng bẩm báo với cha ngươi. Cho dù ngươi có khéo ăn khéo nói thế nào, cũng không thể thay đổi được việc ngươi đã đắc tội hoàng thất Phủ Tang, gây ra tai họa cho Đại Chu chúng ta. Ngươi định gánh vác thế nào? Ta cần gì phải gánh vác? Chỉ là một tiểu quốc ngu xuẩn nhỏ bé thôi. Không phục thì ta diệt đó. Không biết ngươi nói những lời khoác lác này có ý nghĩa gì? Ai trong thiên hạ không biết hải quân Phủ Tang mạnh nhất thiên hạ, không ai địch nổi. Quân Trấn Bắc của phụ vương ngươi dù mạnh đến đâu cũng không thể hành động trên biển chứ. Ta khi nào nói ta sẽ dùng quân Trấn Bắc? Trận Đông Hải ta tùy tiện mang theo vài thuộc hạ, chủ lực vẫn là ta. Người cái tên ăn chơi, khả năng khoác lác, thật là nói như không cần tiền.
Ta thấy người khuya thế này lấy trộm nhiều bảo vật ra khỏi cung, có phải là trốn tội không? Lâm Phong, ta không ngờ ngươi lại hèn hạ như vậy, sợ chết, gây họa lớn rồi muốn chạy. Ngốc nghếch. Phụ thân ta đang trên đường đến. Hôm nay ngươi đừng hòng lấy đi một đồng tiền nào. Phụ thân ngươi, hắn là cái gì chứ? Lớn tiếng quá. Lý Tể tướng thật oai phong lẫm liệt. Ta dù sao cũng là hầu tước được bệ hạ ban thưởng. Các người gặp ta không gọi một tiếng hầu gia, có phải là không coi bệ hạ ra gì không? Còn hầu gia, bản tướng biết được. Hải quân Phù Tang đã sẵn sàng xuất phát. Một khi tiến vào vùng biển phía đông Đại Châu, chắc chắn là đại họa. Mà ngươi sẽ là tội nhân muôn đời. Có phải là đại họa không? Không phải một câu nói của ngươi có thể quyết định. Lấy trộm nhiều châu báu như vậy, rõ ràng là trong lòng có quỷ. Bản tướng tuyệt đối không thể để ngươi mang bảo vật mà chạy trốn. Những thứ này tất cả đều được tài trợ cho Hải quân Phù Tang, hơn nữa là đã được bệ hạ phê chuẩn. Ta còn có chiếu chỉ hoàng gia đây. Ta xem ai dám ngăn. Dù thế nào, bản tướng cũng phải điều tra rõ ràng kinh phí này dùng vào đâu. Xin ngươi hợp tác. Người đâu? Ngăn bọn họ lại. Những người này đều là cao thủ hàng đầu. Cao thủ. Ai không phục thì lên đây. Người chắc chắn đã lén dùng ám khí rồi, hèn hạ. Nhát gan, chỉ toàn nói xung thôi. Đừng làm loạn. Ta là tể tướng một chiều. Các người tốt nhất đừng động tay động chân. Ám khí của ta không có mắt. Ai mà làm loạn, ta không chịu trách nhiệm cho bất kỳ thương vong nào. Lâm Phong, trốn tội là không thể trốn thoát. Ai nói ta muốn trốn? Ta đã chuẩn bị vũ khí bí mật rồi. Ngươi toàn nói nhảm. Ngươi có vũ khí bí mật gì chứ? Muốn xem à? Muốn xem thì đi theo sau ta. Được, lão phu lập tức tâu với bệ hạ, để bệ hạ cùng xem. Đi. Lâm Phong. Đúng rồi. Đây mới là bá chủ thực sự trên biển. Lâm Phong. Đúng rồi. Đây mới là bá chủ thực sự trên biển. Nói khoác. Bệ hạ, người bị hắn lừa rồi. Cái này chắc chắn là đồ phế thải. Người nói gì? Bệ hạ, vẫn để lão thần giải thích. Vật này nhìn qua là làm bằng sắt. Ai cũng biết, sắt chỉ có thể chìm trong nước. Chỉ có thuyền gỗ mới có thể di chuyển trên nước. Nên lời con trai ta nói không có gì sai. Lâm Phong, người có ý đồ gì? Vật này một khi xuống nước chắc chắn sẽ làm đắm thuyền. Hay là người muốn phản bệ hạ? Ngốc nghếch. Đừng lấy sự ngu dốt của người ra khoe khoang. Ngươi đang lập luận cùn. Ta cũng sẽ lên thuyền. Ngươi tưởng ta muốn tự sát à? Bệ hạ, người nhất định không được tin hắn. Không sao. Đây là bên bờ biển. Nếu có nguy hiểm hoàn toàn có thể chạy trốn. Thần Đằng nhất định sẽ bảo vệ bệ hạ, cùng bệ hạ tiến thoái cùng nhau. Vật này của thật thần kỳ. Bệ hạ, việc này không chứng minh được điều gì. Có lẽ Lâm Phong sử dụng tà thuật gì đó. Vật này tối đa chỉ có thể lơ lửng, khó mà tiến lên. Huống chỉ là chiến đấu. Đúng vậy, bệ hạ. Theo báo cáo mới nhất của thám tử, Hải quân Phù Tang đã xuất phát. Đại Trung nguy cấp rồi. Chiến hạm của hầu gia đã chuẩn bị xong xuôi, bất cứ lúc nào cũng có thể xuất phát. Hai người của là thông minh, học hỏi nhanh thật. Thiếu gia, vẫn quá phức tạp. Chúng ta chỉ hiểu chút ít thôi. Không sao, biết bắn là được rồi. Để chúng một phát trúng đích. Quả nhiên là một tên ăn chơi. Xa hoa, trụy lạc. Kinh phí đắt đỏ lại chế tạo ra thứ đồ sắt vụn này. Lâm Phong, Hải quân Phù Tang đã xuất phát, sắp tới rồi. Ngươi còn ở đây hưởng lạc. Lâm Phong, ngươi muốn chết. Đừng kéo chúng ta xuống. Bệ hạ,
Ta thấy nên mau chóng bắt giữ Lâm Phong. Chờ đến khi hải quân phủ tàng đến thì xin lỗi họ. Lâm Phong, chiến hạm của ngươi thực sự có thể chiến đấu lại hải quân phủ tàng. Trẫm nghe nói phủ tàng lần này xuất động 10 vạn hải quân, sợ rằng chúng không dám đến. Chỉ cần chúng đến, ta đảm bảo sẽ khiến chúng tan xương nát thịt. Lâm Phong, ngươi đừng khoác lác. Hải quân phủ tàng vừa đến, ngươi chắc chắn sẽ sợ tè ra quần. Chúng đã đến rồi. Sao ta lại không muốn đi tiểu chút nào? Nói bậy bạ gì thế? Ở đâu có bóng dáng quân địch nào? Lâm Phong, lời này có thật không? Bệ hạ, nhìn là biết. Quả thật là hải quân phủ tang. Hơn nữa còn xuất động cả chiến hạm của quân vương. Hoàng tỷ, sao chúng ta không nhìn thấy? Ngươi dùng bảo vật này là có thể nhìn thấy. Quả thật là hải quân phủ tang. Hoàng tỷ, đây là vật gì? Đây là bảo vật của hoàng thất sao? Bảo vật này là của ta. Tên là kính viễn vọng, giống như mắt thần, có thể nhìn thấy cảnh tượng cách đó cả nghìn dặm. Ta thấy ngươi đang lấy tiền từ quốc khố mua với giá cao. Bảo vật này nên thuộc về triều đình, phải không? Chỉ cần phủ tể tướng các ngươi bỏ ra 1 vạn lượng vàng, ta có thể bán cho các ngươi. Thật không? Một lời đã định. Nghiêm nhi, chớ để hắn hét giá cao. Phụ thân, con thấy bệ hạ rất thích bảo vật này. Hơn nữa sở hữu bảo vật này 10 vạn lượng vàng. Chắc chắn lời. Vẫn là Nghiêm nhi của ta lanh lợi. Điều này nhắc nhở phụ thân. Việc này có bệ hạ làm chứng. Nếu người hối hận sẽ là tội lừa gạt vua. Yên tâm, ta sẽ không hối hận. À, nhưng mà nói trước nhé, ta không cần ngân phiếu, chỉ cần vàng. Không vấn đề gì. 10 vạn lượng vàng ở thời hiện đại, giá trị hàng tỷ. Hai tên lanh lợi này lại dùng để mua kính viễn vọng. Bệ hạ, hải quân phủ tang khoảng cách đã không đến 800 dặm, không cần mấy canh giờ nữa sẽ đến. Chúng ta chuẩn bị trước đi. Bệ hạ, xin hãy mau chóng rút lui. Bám trụ nội địa có lẽ có thể chống đỡ. Nếu chiến đấu trên biển, không có chút cơ hội nào. Chẳng lẽ cứ chờ mắt nhìn hải quân phủ tang chiếm đóng vùng biển phía đông? Yên tâm, chúng căn bản không thể đến gần. Nói khoác ai mà chẳng được. Mặc dù kính viễn vọng này có thể nắm bắt thời cơ, nhưng cuối cùng vẫn phải dựa vào sức mạnh tổng hợp. Hiện giờ trên thuyền không có bất cứ binh sĩ hải quân nào. Dùng cái gì để chống lại? Nếu điều động binh sĩ vùng biển lân cận, sợ rằng cũng không thể chống đỡ nổi. Hoàng tỷ, tể tướng nói đúng. Ngài là thân phận ngàn vàng, tuyệt đối không được mạo hiểm. Chúng ta hãy rút lui trước, rồi từ từ tính toán sau. Ta đã nói bọn chúng không đến được, chính là không đến được. Lâm Phong à, con rùa sắt lớn của ngươi lại không dám tiến sâu vào vùng biển. Ta thấy vẫn còn hão huyền muốn chống lại chiến hạm quân vương của phủ tang. Quả là nằm mơ giữa ban ngày. Lâm Phong, người cứ nói chiến hạm quân vương không dám đến gần, nhưng nó rõ ràng đang nhanh chóng tiến đến. Người không thấy đây là tự vả mặt mình sao? Đó là vì quá xa. Ta sợ các người không nhìn thấy. Ta phải để các người chứng kiến cái gì mới là chiến hạm bất khả chiến bại. Mau xem, chiến hạm quân vương đến rồi. Lâm Phong, sự bất khả chiến bại của ngươi đâu rồi? Đừng chỉ nói suông. Lâm Phong, ngươi định khi nào ra tay? Đừng vội vàng, bệ hạ. Đánh chúng. Ta chỉ cần một hơi thở. Ta thấy ngươi có ý đồ khác. Bệ hạ, may mà lão thần có chuẩn bị. Người đâu? Mời đại sứ Thái Chính lên. Kẻ này bị giam vào thiên lao, sao lại xuất hiện ở đây? Tể tướng, người muốn tạo phản sao? Bệ hạ, một khi hải quân phủ tang đến, đây là lá bài cuối cùng của chúng ta. Thái Chính đại nhân vẫn bình an. Tể tướng dám không nghe theo ý trẫm, thả trọng phạm, có ý đồ gì?
Bệ hạ, Các nạn nhân đang xem tình hình cấp bách, lão thần cũng không còn cách nào khác cả vì đại chu ta. Bệ hạ, bây giờ chưa phải là lúc cứ phụ thân ta. Chiến hạm quân vương sắp đến, hãy giải quyết khó khăn trước mắt đã. Đúng vậy hoàng tỷ, nếu hải quân phủ tàng tấn công sẽ là tai họa của đại chu chúng ta. Giờ mới biết sợ. Muốn giảng hòa, phải giết tên nhóc này. Còn nữ đế, nhất định phải gả cho quân vương của chúng ta. Những người phụ nữ này cũng phải làm đô làm tỳ cho chúng ta. Nếu không thì thôi. Cậu tạp chủng ngươi, thật là vết thương chưa lành đã quên đau. Sao lại dám la hét lung tung? Lâm Phong, ngươi đang làm gì vậy? Đây là cơ hội duy nhất giảng hòa với phù tang của đại chu chúng ta. Ngươi muốn hại nước mất nhà sao? Cho nên ngươi thả đi phù tang, làm đô làm tỳ cho chúng đúng không? Chỉ là thương lượng thôi, cũng không phải thật sự. Ngươi đừng vu khống công chúa. Hải quân phù tang sắp đến. Lão thần đề nghị khẩn cấp xử tử Lâm Phong phản đồ này để dập tắt lửa giận của phù tang. Bệ hạ, xin hãy lập tức quyết định. Sự tồn vong của quốc gia nằm trong một ý niệm của ngài. Hầu ra xin ngài mau bắn. Bệ hạ không nhìn được nữa, chỉ dựa vào hắn làm sao đối phó với hải quân phù tang. Được, vậy ta sẽ nói cho các người biết ta dựa vào cái gì. Bắn.